Lấy mạng hắn. Phá. Sinh ra là nam nhi Hoa Hạ, mất mạng trở thành trung hồn của Hoa Hạ. Chuyện gì vậy? Ta sống lại rồi. Đôi cẩu nam nữ này được lắm. Thật sự coi thằng ngốc này dễ bắt nạt sao? Nếu đã sống lại một lần, ta muốn trở lại đỉnh cao, quét sạch mọi chuyện bất bình trong thiên hạ. Huynh sẽ không phải là đánh hắn ta mất mạng rồi chứ? Mất mạng thì mất mạng thôi, dù sao thì cũng chỉ là một thằng ngốc. Cho dù trên người hắn ta có huyết mạch hoàng tộc, nhưng cha hắn ta, Ninh Vương, đã sớm qua đời rồi. Các huyết mạch hoàng tộc khác cũng đều bị lấy mạng rồi. Nếu không phải cha ngươi bảo vệ hắn ta, lại là một thằng ngốc không có gì uy hiếp, bằng không hắn ta đã sớm phải mất mạng rồi. Mục Anh Hùng, Trấn Quốc tướng quân. Thừa Phong, là bá phụ có lỗi với con, không chăm sóc tốt cho con. Lê Thanh Nguyệt, tú y sứ của Hoàng Thành Tư. Ta Mục Anh Hùng hổ thẹn với Ninh Vương điện hạ. Cha khóc cái gì vậy? Chẳng qua cũng chỉ là một thằng ngốc thôi mà, ngay cả một con chó cũng không bằng. Cha yên tâm, thằng ngốc này mất mạng rồi, hôn ước cũng không còn giá trị nữa. Đợi con sau này kết hôn với tiểu hầu gia, có thiên hậu chiếu cố, phủ tướng quân chúng ta nhất định sẽ thăng quan tiến chức. Vãn Tuyết nói rất đúng. Mục lão tướng quân, ta và Vãn Tuyết tâm đầu ý hợp, đã sớm tư định chung thân, vẫn xin lão tướng quân ân chuẩn chuyện hôn sự của chúng ta. Cầm miệng. Hải nhi Thừa Phong của ta, thi thể còn chưa lạnh, còn nằm ở đây, các ngươi sao lại nỡ lòng nào nhắc đến chuyện hôn sự chứ? Mục Anh Hùng, ta kính trọng ngươi, gọi ngươi một tiếng tướng quân. Đừng tưởng rằng nhà quốc cữu ta không xứng với phủ tướng quân của ngươi. Thành thật mà nói với ngươi, ta đã xin thiên hậu ban hôn rồi. Hôn sự này ngươi không đồng ý cũng phải đồng ý. Cha, này Vãn Tuyết, nàng cứ yên tâm, không quá 3 ngày thiên hậu nhất định sẽ có hành động. Nàng đi theo ta, nhất định sẽ bay lên cành hóa phượng hoàng. Phủ tướng quân cũng có thể theo nàng thăng quan tiến chức đó. Vậy thì hôn sự của chúng ta hãy nhanh chóng tổ chức đi. Đúng loại phụ nữ ngu ngốc. Tên cha nam này đang thao túng tâm lý cô đó, đợi hắn ta thôn tính phủ tướng quân rồi, đừng nói gì đến phượng hoàng. Đến lúc đó sẽ bán cô vào thanh lâu, cô còn phải đếm tiền giúp hắn ta nữa. Ai đang nói đó? Đương nhiên là ta, vị hôn phu của cô rồi. Quỷ. Được rồi, người còn chưa mất mạng mà. Người vậy mà chưa mất mạng, mạng thật lớn đó nha. Người vừa rồi là đang mưu sát ta. Ta có thể đi tố cáo với triều đình rồi. Ai mưu sát cái tên ngốc như ngươi chứ? Tiểu gia ta chỉ là đang đùa với ngươi thôi. Với kẻ ngốc đùa giỡn sao? Đúng vậy, là đùa giỡn như thế này sao? Triệu Thừa Phong, người đang làm gì vậy? Làm tổn thương tiểu hầu gia như vậy. Hắn ta là người của thiên hậu đó. Hắn ta vừa rồi tự mình nói mà. Đang đùa giỡn với kẻ ngốc đó, bị kẻ ngốc đánh. Nói ra ngoài, ai mà tin chứ? Triệu Thừa Phong, người điên rồi sao? Tiểu hầu gia thân phận tôn quý, người đánh hắn ta thì sẽ phải chịu cực hình đó. Đừng quên, hiện tại cô là vị hôn thê của ta, lại giúp người ngoài nói chuyện, thật là không giữ phụ đạo. Người nói bậy bạ gì đó? Người làm gì vậy? Đúng là một mỹ nhân mà. Nếu như cô là vị hôn thê của ta, vậy thì ta có thể sớm động phòng hưởng thụ rồi. Ai muốn gả cho tên ngốc nhà ngươi chứ? Nhờ phúc của hai vị đánh lên đầu ta một cú như vậy, hiện tại ta đã tỉnh táo rồi. Thế nhưng hai vị sắp gặp xui xẻo rồi. Không thể nào,
Tên ngốc thì vẫn là tên ngốc, khi sinh ra đã là tên ngốc thì cả đời đều là tên ngốc. Ngươi không thể nào trở nên tốt hơn được. Vãn Tuyết đã là nữ nhân của ta rồi, còn chưa đến lượt tên ngốc nhà ngươi sỉ nhục. Ta khuyên ngươi mau chóng hủy hôn đi, sau đó quỳ xuống dập đầu xin lỗi ta. Nói không chừng vẫn có thể giữ cho ngươi một cái xác toàn thây. Nếu không, ta sẽ khiến ta thế nào? Khiến ngươi không được mất mạng tử tế. Uy hiếp ta sao? Ngươi, thằng ngốc nhà ngươi, ngươi dám đánh ta sao? Đánh ngươi thì sao nào? Ta chính là con trai của Quốc Cữu, đường đường là học sĩ của Văn Uyên Các. Đánh chính là loại hoàng thân quốc thích như ngươi. Đánh chính là loại công tử nhà quan như ngươi. Ngươi mất mạng chắc rồi. Người đâu, vào hết đây. Đem tên khốn này đoạn thành 18 mảnh cho ta. Vâng. Đến đây đi. The film was translated and narrated by M Media. Chuyện này sao có thể chứ? Không những trở nên thông minh mà còn lại có thể đánh đấm giỏi như vậy. Ngươi thử uy hiếp ta lần nữa xem. Ngươi không ngốc cũng tốt, để tránh người khác cười ta chỉ biết ức hiếp tên ngốc. Nếu đã như vậy thì đừng trách ta. Tạ Lăng Vân ra tay tàn nhẫn, vẫn còn muốn ăn đòn sao? Triệu Thừa Phong, ngươi có biết vì sao chỉ có một mình tên ngốc nhà ngươi sống sót không? Trong chuyện này có âm mưu gì sao? Không sai, năm xưa Ninh Vương vì tội mưu phản, cả nhà bị tru di. Thế nhưng chỉ có ngươi, Triệu Thừa Phong, may mắn thoát nạn. Đó là triều đình thương hại ngươi là một tên ngốc. Những huyết mạch hoàng tộc khác, chỉ cần là người bình thường không ngốc, cũng đều đã quy tiên rồi. Cho nên mới chỉ có ngươi, Triệu Thừa Phong, còn sống. Bây giờ thì hắn đã không còn ngốc nữa rồi, mọi người đều nhìn thấy rõ. Đợi ta về cung bẩm báo thiên hậu, ngươi cứ chờ được ban rượu độc mà mất mạng đi. Ta nói này, người trẻ tuổi như ngươi không giữ võ đức gì cả. Nếu bây giờ ta diệt khẩu ngươi lại sẽ ứng phó thế nào? Ngươi dám sao? Mau đứng ra bảo vệ ta đi. Nếu còn dám làm càn nữa, ta sẽ bảo cha ta xuất binh san bằng phủ tướng quân. Không chỉ riêng ngươi, mà Mục gia cũng sẽ theo đó mà tiêu đời. Thừa Phong, con là con trai duy nhất của Ninh Vương phủ, không thể hành động bốc đồng được. Thừa Phong, đại trượng phu, thua keo này bày keo khác. Cứ coi như bá phụ đây, có lỗi với Ninh Vương phủ của con. Vì sự an nguy của con, cũng vì phủ tướng quân chúng ta. Hãy ký vào giấy hủy hôn này đi. Mấy năm nay, Mục bá phụ không ít lần chăm sóc thằng ngốc như tôi đây. Làm người phải biết ơn báo đáp. Thôi được, vì nể mặt bá phụ, ta sẽ nhượng bộ một bước. Một người phụ nữ tham hư vinh như cô ta, chê nghèo ham giàu, ta cũng không thèm. Mang bút đến đây. Ngươi nói ai tham hư vinh, chê nghèo ham giàu chứ? Ngươi bản thân là một kẻ hèn nhát, còn giả vờ thanh cao cái gì? Biết điều thì mau ký đi. Này, ta nói ngươi còn là người của phủ tướng quân không vậy? Người ta vừa nãy nói muốn san bằng nhà ngươi, ngươi bây giờ cứ vội vàng bám víu lấy. Thôi bỏ đi, ta sẽ cho ngươi một bài học. Kiều Thư. Cái gì? Kiều Thư, ngươi có ý gì? Có ý gì sao? Ý là người phụ nữ này không xứng làm thê tử của ta. Hãy nhớ kỹ, là ta bỏ ngươi, không phải là hủy hôn. Ngươi còn chê bai ta. Kẻ ngốc như ngươi thì nên độc thân cả đời. Ngươi dựa vào cái gì mà chê bai ta? Chê bai ngươi sao? Ngươi nói đúng rồi đấy. Hôm nay cho dù ta có cưới nô tỳ này, cũng không cưới ngươi, Mục Vãn Tuyết. Ngươi nói xem, ngươi có chịu gả cho kẻ ngốc này không? Ta cứ xem đi, ngay cả một nô tỳ hèn mọn nhất, xấu xí nhất cũng không thèm nhìn tới. Giả vờ cái gì chứ?
Mặc dù ta không biết mục đích của ngươi là gì, nhưng nếu ngươi không gả cho ta, ta sẽ nói với lão tướng quân, ngươi là thích khách nằm vùng. Ta không hiểu ngươi đang nói gì. Đừng giả vờ nữa, vừa nãy những thị vệ kia, lúc động thủ, ta đã phát hiện ngươi không bình thường rồi, không thể nào. Làm sao ngươi có thể nhìn thấu sự ngụy trang của ta? Một là gật đầu gả cho ta, hai là thân phận bại lộ, ngươi tự mình chọn đi. Tướng quân, nô tỳ nguyện ý gả cho Triệu công tử. Cái gì? Thôi vậy, dù sao cũng có người có thể chăm sóc cho hài nhi thừa phong của ta. Lão phu đồng ý. Hóa ra hai người các ngươi đã sớm tư thông với nhau rồi hả? Xem ra ngươi cũng không ngốc, còn biết tìm phụ nữ nữa sao? Người đâu? Mang tấu chương của ta, nhanh chóng về cung bẩm báo. Cứ nói rằng Triệu Thừa Phong, con trai Ninh Vương, đột nhiên thông suốt, không còn ngốc nữa. Hơn nữa, thông minh hơn người. Ta muốn xem ngươi, cái tên khốn nạn này, có thể sống quá 3 ngày hay không? Còn có cái tên nô tỳ thiển cận này nữa, không biết tốt xấu, kéo cô ta theo, chôn cùng hắn ta. Tuyệt đối không được. Mục tướng quân, muộn rồi. Tất cả những điều này đều là Triệu Thừa Phong tự mình chuốc lấy. Hay cho ngươi Lê Thanh Nguyệt nói với ta là đang thực hiện nhiệm vụ bí mật, lại còn cải trang thành tỷ nữ, thường xuyên ẩn nấp ở phủ trấn quốc tướng quân. Quốc sư, Triệu Thừa Phong này dường như không còn ngốc nữa. Bây giờ xem ra, Triệu Thừa Phong này quả thực thông minh, vừa có thể nhìn thấu sự giả mạo của Lê Thanh Nguyệt. Hoàng thượng dùng hắn, quả thật có tầm nhìn xa. Người vào trong tuyên chỉ đi. Vâng. Thánh chỉ đến. Triệu Thừa Phong tiếp chỉ. Thánh chỉ đã đến rồi. Thiên hậu nhất định là nghe theo kiến nghị của ta, xử tử Triệu Thừa Phong, rồi hủy bỏ hôn ước này. Công công, người này chính là Triệu Thừa Phong. Trước đây hắn giả vờ điên khùng ngốc nghếch, bây giờ đã lộ tẩy rồi. Đây chính là tội khi quân. Mau tuyên đọc thánh chỉ của hắn để trị tội hắn, xử tử. Công công, đứa trẻ này chỉ là một kẻ ngốc. Hắn chỉ là bị thương ở đâu, là hồi quang phản chiếu, vẫn chưa thực sự tốt lên đâu. Bây giờ nói gì cũng đã muộn rồi. Triệu Thừa Phong, đây là cơ hội cuối cùng của ngươi. Bây giờ từ dưới chân của ta chui qua đi, ta sẽ bảo đao phủ. Khi xử trảm, làm gọn gàng một chút, để ngươi bớt chịu khổ một chút. Không được, ta vẫn phải tiếp tục giả ngốc mới có thể giữ được mạng. Tiểu hoa của ta đâu rồi? Ngươi dẫm lên tiểu hoa của ta rồi, đáng bị đánh. Mau bảo vệ ta, bắt tên ngốc đó lại đi. Tiểu Hoa, bọn họ đều là người xấu, dẫm đau ngươi rồi phải không? Thật đáng bị đánh. Công công, ngài cũng thấy rồi đó, hắn ta giữa chốn đông người hành hung, làm bị thương thân thích của thiên hậu, tội đáng chu diệt. Gia ta đã tận mắt nhìn thấy. Triệu Thừa Phong, con trai của Ninh Vương này, vẫn đang trong trạng thái ngốc nghếch. Theo luật pháp của Đại Chu triều ta, kẻ ngốc này làm người bị thương, tội không đến mức phải mất mạng. Dù sao thì hắn cũng không biết mình đang làm gì. Chuyện này không thể cứ thế bỏ qua được. Lần này Gia ta đến đây, tuyên chỉ là chuyện đại sự hàng đầu, ân oán riêng của tiểu hầu gia, xin đừng làm phật ý thánh ân. Tiểu Hoa, thánh chỉ này rốt cuộc là gì? Triệu Thừa Phong, dù ngươi là ngốc thật hay giả ngốc, thiên hậu cũng sẽ không tha cho ngươi. Đợi khi không còn sự bảo hộ của hôn ước với phủ tướng quân, xem ta sẽ dùng quyền thế ngút trời trong tay ta để bóp người mất mạng như thế nào. Triệu Thừa Phong tiếp chỉ. Thánh chỉ sắc phong. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết: trẫm nghe nói con trai của Ninh Vương Triệu Thừa Phong đôn hậu trung hiếu, tài đức vẹn toàn, đặc chiếu Triệu Thừa Phong thừa kế tước vị Ninh Vương, để tận trung với quốc gia. Khâm thử. Cái gì? Ban cho Triệu Thừa Phong làm Ninh Vương sao? Sao có thể như vậy chứ? Công công, có phải đã nhầm lẫn rồi không? Đây là thánh chỉ của thánh thượng, ai dám nhầm lẫn? Chẳng lẽ các người ngay cả thánh chỉ cũng dám nghi ngờ sao? Tiểu nhân không dám. Triệu Thừa Phong, tiếp chỉ đi. Tiếp chỉ sao? Tất cả hậu duệ hoàng tộc đều bị yêu hậu lấy mạng rồi, chỉ còn lại một mình ta. Nếu tiếp chỉ,
thì sự ra đi không còn xa nữa. Triệu Thừa Phong, còn ngây ra đó làm gì? Mau quỳ xuống, tiếp chỉ đi chứ. Muốn ta tiếp chỉ thì phải ban cho ta một khối kim bài miễn tử. Gia gia ta làm việc bấy nhiêu năm nay, đây là lần đầu tiên thấy tiếp chỉ mà còn đòi mặc cả. Triệu Thừa Phong, người điên rồi sao? Ta vốn dĩ là một kẻ điên, nhưng cho dù ta là một kẻ điên, cũng biết rằng toàn bộ hoàng thất chỉ còn lại một mình ta, hậu duệ duy nhất của Triệu thị, không có kim bài miễn tử, ta sẽ không sống quá 3 ngày. Chống lại thánh chỉ bất kính là phải bị xử trảm đó. Nếu xử trảm ta thì ngay cả hậu duệ cuối cùng cũng không còn, toàn bộ thiên hạ Triệu thị sẽ phải dâng cho người khác. Ta chỉ có một mạng hèn mọn, mất mạng cũng không đáng tiếc, chỉ tiếc cho giang sơn rộng lớn của Triệu thị này thôi. Chuyện này, vậy hôm nay ta sẽ thành toàn cho ngươi. Trước hết, lấy cái đầu của ngươi. Dừng tay. Triệu Thừa Phong, ngươi mau tiếp chỉ đi. Sau này ta sẽ chịu trách nhiệm về sự an toàn của ngươi. Thật là một tuyệt thế giai nhân xinh đẹp. Không biết đã thành thân chưa? Vô lễ. Đây là quốc sư của Đại Chu triều ta, Lạc tiên sư. Đừng vô lễ. Quốc sư sao? Công công, ta thấy hắn không thể nào phò tá được, chi bằng lôi ra xử trảm đi. Ta sẽ tiếp chỉ mà. Tiểu hầu ra phải không? Gặp bản Ninh Vương mà còn không quỳ lại thỉnh an sao? Triệu Thừa Phong, ngươi đừng có mơ mộng hão huyền nữa. Cho dù ngươi được phong vương thì cũng là một tên ngốc. Bản vương là vương tước, ngươi chỉ là một tiểu công tử hầu tước, cũng dám nói chuyện như vậy với bản Ninh Vương sao? Dĩ hạ phạm thượng, khinh thường quốc pháp, đáng bị đánh. Triệu Thừa Phong, ngươi đắc ý cái gì chứ? Cái tát này đánh ngươi thay cha ngươi, tầm nhìn thiển cận, đầu óc ngu xuẩn. Triệu Thừa Phong, ngươi đánh phụ nữ sao? Ta đánh ngươi là vì ngươi đáng bị đánh, còn phân biệt ngươi là nam hay nữ sao? Nếu không phải vì thể diện của phủ tướng quân, ta càng sẽ không nương tay. Triệu Thừa Phong, ngươi thu dọn hành lý đi, chúng ta đến Ninh Vương phủ. Không cần thu dọn đâu. Một kẻ ngốc có thể có vật quý giá gì chứ? Ta sẽ rời đi ngay. Đồ vật ở đây ta không mang theo gì cả. Xin cáo từ. Dám để Lạc Vân Yên, cái con tiện nhân đó, gây rối ngay dưới mắt bản cung, còn khiến lão già kia tỉnh lại, ban chiếu chỉ phong vương. Một lũ phế vật. Thiên hậu bớt giận. Bớt giận thì có ích gì? Truyền thủ dụ của bản cung, Lạc Vân Yên gây rối hậu cung, truyền chấp Kim Ngô lập tức bắt giữ, tống vào thiên lao. Bản cung muốn cô ta sống không ra gì. Thiên hậu vạn vạn lần không thể. Lạc Vân Yên là quốc sư, giám sát tất cả cung quán trong thiên hạ, quản lý tế tự trong cung đình, ngay cả toàn bộ lễ bộ cũng đều do cô ta làm chủ. Thiên hậu muốn nhị thánh lâm triều, buông rèm nhiếp chính, tân tế trời hỏi tổ. Đến lúc đó vẫn phải do cô ta chủ trì đại điển. Lạc Vân Yên vẫn chưa thể động đến. Không thể động đến sao? Một con tiện nhân nhỏ bé cũng không thể động đến, bản cung còn làm sao lo việc chính sự được chứ? Thiên hậu, thánh thượng phong vương, tức là đã có người kế vị. Đứa con trai ngốc của Ninh Vương Triệu Thừa Phong chưa bị trừ khử một ngày, người thì ngày đó người chưa thể xưng thánh. Trừ bỏ Triệu Thừa Phong mới là việc cấp bách. Một kẻ ngốc bị vứt bỏ như giày rách cũng xứng để bản cung tự mình ra tay sao? Hắn không phải đã được phong vương rồi sao? Vậy thì thay bản cung truyền lệnh xuống, bảo Ninh Vương phủ trong vòng 3 ngày cống nạp đủ 10 vạn lượng bạc. Nếu quá hạn, theo luật chốt tước. Thiên hậu anh minh, chuyện này cứ giao cho quốc cữu đi làm. Đánh một người xuống, nâng một người lên. Đây là muốn nâng đỡ người Tạ gia lên rồi. Nước cờ này của thiên hậu thật sự rất hay. Nô tài hiểu rồi. Ở trong căn nhà lớn này có mỹ nhân bầu bạn, là một vương gia tiêu dao cũng không tệ mà.
Căn phòng này đã lâu không có người ở, đều đã mốc meo rồi. Lát nữa ta sẽ tìm người dọn dẹp một chút, rồi sẽ sắp xếp cho ngươi vài nha hoàn. Có quốc sư đại mỹ nhân như vậy, làm cận vệ riêng cho ta còn tìm nha hoàn làm gì nữa? Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Ta khuyên ngươi đừng có si tâm vọng tưởng. Quốc sư, vẫn là cứ để hắn vọng tưởng một chút cũng tốt. Dù sao thì hắn ta cũng sống không được mấy ngày nữa đâu. Ai mà chẳng muốn mơ mộng hão huyền một chút chứ. Ta thấy là ngươi đang mơ mộng hão huyền thì có. Nhìn cái vẻ háo sắc của ngươi kia, chắc không ít lần mơ thấy quốc sư của ta rồi chứ gì. Thục nữ yểu điệu, quân tử hảo cầu, quốc sư quốc sắc thiên hương, tuyệt sắc hơn người, là nữ thần trong mộng của bao nhiêu nam nhi đại chu chứ. Quốc sư lại hà tất phải hạ mình phục vụ cái tên ngốc chỉ biết nói lời ngông cuồng này. Tạ Lăng Vân, ngươi nói chuyện chú ý chừng mực, ta nể mặt quốc cữu, tha cho ngươi lần này. Nếu có lần sau, bản tọa nhất định không tha cho ngươi. Lạc Vân Yên, ngươi đừng có không biết điều. Ta khuyên ngươi biết đường quay đầu. Bây giờ rời khỏi Triệu Thừa Phong, ta sẽ thương lượng với Vãn Tuyết, để ngươi làm chính thất, nàng ấy làm thiếp. Nếu ngươi cố chấp không tỉnh ngộ, cẩn thận chôn cùng Triệu Thừa Phong đó, chôn cùng bà nội ngươi ấy. Ngay cả quốc sư của ta ngươi cũng dám trêu ghẹo, chán sống sao? Hay cho ngươi Triệu Thừa Phong, ngươi dám đánh ta, trong vòng 3 ngày ông đây sẽ tịch thu nhà của ngươi, xử trảm ngươi, tịch thu ông nội ngươi ấy. Ý chỉ của thiên hậu yêu cầu ngươi trong vòng 3 ngày chuẩn bị đủ 10 vạn lượng bạc. Bây giờ nếu như ngươi chui qua chân của ta sẽ giúp ngươi cầu xin, để ngươi mất mạng dễ nhìn hơn một chút, thế nào? Ta xem ở Đại Chu này, ai dám phá nhà của ta, xử trảm ta, nếu còn không cút, ta sẽ chém ngươi trước. Tên điên nhà ngươi cứ chờ mất mạng đi. 3 ngày sau, bản công tử sẽ đích thân tịch thu gia sản của ngươi. Sớm biết hoàng hậu sẽ phản công, không ngờ lại nhanh đến vậy. 3 ngày, 10 vạn lượng bạc. Đây không phải là đòi tiền, mà là đòi mạng. Nếu là bình thường, 10 vạn lượng bạc này quả thực không đáng là gì. Thế nhưng bây giờ, Ninh Vương phủ nghèo rớt mồng tơi, chúng ta căn bản không thể lấy ra được. Bệ hạ, đối với ta thật là tốt quá, đem 2 vị tiên tử các ngươi đều gả cho ta. Kiếp trước ta đã tích được phúc đức gì vậy trời? Đã đến nước này rồi, ngươi còn nghĩ đến những chuyện này sao? Cái bệnh ngốc này chắc là chưa khỏi hẳn đâu nhỉ? Không phải chỉ 10 vạn lượng bạc thôi sao? Đúng rồi, nương tử, bây giờ cũng nên cho ta thấy dung mạo thật của nàng rồi chứ. Muốn nhìn dung nhan của ta sao? Ta thấy ngươi vẫn nên suy nghĩ kỹ xem làm sao để sống sót đi. Chẳng phải chúng ta có vị đại quốc sư này ở đây sao? Trước tiên cho ta mượn một ít, ta đảm bảo sẽ trả lại cho ngươi. Ta còn tưởng ngươi có bản lĩnh gì chứ, thì ra ngươi là đang đánh chú ý vào ta. Cái khí thế kiêu ngạo của ngươi vừa nãy đi đâu mất rồi? Ta là quốc sư, không phải quốc khố. Đừng nói là không có, cho dù có cũng không thể cho ngươi mượn. Sao vậy? Sợ ta ăn bám? Không tin tưởng ta sao? Phong địa và điền sản của Ninh Vương phủ đều đã bị tịch thu rồi, ngươi chỉ còn lại tòa vương phủ này, ngươi lấy gì để trả ta? Hơn nữa, lần này cho ngươi mượn, vậy lần sau thì sao? Ngươi không thể nào ăn bám cả đời được chứ. Nếu có thể ăn bám, ai lại cam tâm làm trâu làm ngựa chứ? Ngươi đang đùa cái gì vậy? Nghiêm túc một chút đi. Vâng, ta không mượn là được chứ gì. Chỉ 10 vạn lượng bạc còn con, làm tổn thương tình cảm của hai chúng ta không đáng chút nào. Chỉ 10 vạn lượng bạc còn con sao? Phí khách thật lớn. Ngươi cho dù là một con gà đẻ trứng vàng, 3 ngày ngươi cũng không thể đẻ ra 10 vạn lượng bạc được. Nói gì mà hào phóng chứ. Nương tử, tục ngữ có câu, thê tử không chê phu quân nghèo, phu quân không chê thê tử xấu. Ta còn không chê nàng xấu, mà nàng lại chê ta nghèo. Không phải chỉ 10 vạn lượng bạc thôi sao? Nếu ngươi thật sự có thể hào phóng như lời ngươi nói thì tốt rồi. Ta thấy ngươi vẫn nên suy nghĩ kỹ xem làm sao để chạy trốn đi. Nàng coi thường ta sao? Nếu ta thật sự làm được thì sao? Nếu ngươi thật sự làm được, ta thật sự sẽ công nhận ngươi, người phu quân này của ta. Nương tử thật hào phóng, ta thích. Thông báo.
Hắn ta đang làm gì vậy? Bẩm tiểu cữu gia, tên Triệu Thừa Phong này gan to tày trời. Trước đây hắn ta lấy danh nghĩa Ninh Vương được phong, gửi thiệp mời đến các gia tộc lớn, tập hợp những người này lại, thực chất là để đấu giá cơ hội dùng bữa tối cùng hắn ta. Đấu giá cơ hội dùng bữa tối cùng hắn ta sao? Hắn ta không phải là tên ngốc, mà là điên rồi. Một vương gia xa cơ thất thế ngu ngốc, ai ai cũng tránh xa, sợ còn không kịp. Dùng kiệu 8 người kia mời người ta còn không đến, lại còn bỏ tiền ra dùng bữa với hắn ta. Đúng là có bệnh trong đầu. Tiểu cữu gia, tên Triệu Thừa Phong này chắc chắn có yêu nhân chỉ điểm phía sau, không chừng là quốc sư. Chắc chắn là quốc sư đứng sau chỉ điểm cho hắn. Bọn họ trước tiên là tung tin đồn, nói về một số bí mật trốn cung cấm, để mọi người nghĩ rằng Triệu Thừa Phong hắn thật sự biết một số chuyện. Cứ như vậy, những kẻ có ý đồ xấu chắc chắn sẽ muốn từ miệng hắn biết được một vài tin tức của Thiên Hậu nương nương. Hóa ra là đang tính cái chủ ý này sao? Dám dùng danh dự và sự trong sạch của Thiên Hậu để làm ăn, quả là chán sống mà. Tạ Lang, chúng ta đến đây để tìm chứng cứ, tuyệt đối không được manh động. Nếu đã xác thực, không cần 3 ngày, hôm nay có thể khiến đầu hắn rơi xuống đất rồi. Lời này nói là có ý gì? Hắn không phải đang đấu giá cơ hội ăn tối sao? Vậy chúng ta cứ đấu giá trước. Triệu Thừa Phong bàn tán lung tung về nội cung, phỉ báng hoàng hậu, bắt quả tang hắn chắc chắn phải mất mạng, không nghi ngờ gì nữa. Có lý. Ngươi lập tức đấu giá, ta lập tức về cung bẩm báo. Ta muốn cô tận mắt chứng kiến thằng nhóc này đã thêu dệt. Tin đồn về cô như thế nào? Ta muốn hắn mất mạng không có chỗ chôn thân. Lỡ như có người trả giá cao hơn thì sao? Dù thế nào đi nữa, nhất định phải đấu giá được. Có thể hạ gục Triệu Thừa Phong hay không là nhờ vào chiêu này. Đến lúc đó lại tịch thu gia sản của hắn. Tiền bạc chẳng phải vẫn quay về trong tay chúng ta sao? Ta còn tưởng ngươi có thể nghĩ ra được biện pháp hay ho gì chứ. Đấu giá cơ hội ăn tối, ngươi cũng nghĩ ra được. Trong triều đình quả thật có không ít người ủng hộ hoàng hậu, nhưng trước khi thắng bại chưa phân định, bọn họ sẽ không chọn phe, càng không công khai trắng trợn dùng bữa với ngươi. Đừng mơ tưởng hão huyền. Ngươi đừng thấy có nhiều người như vậy, bọn họ sẽ không trả tiền đâu. Sớm giải tán đi. Quốc sư, lời không thể nói quá tuyệt đối. Tiểu Ninh Vương, ngươi làm như vậy quá keo kiệt rồi. Thật sự không có tiền ăn cơm thì cứ nói thẳng ra, chúng ta dù có tệ đến mấy cũng sẽ không so đo với một thằng ngốc đâu. Chư vị đừng vội. Mặc kệ là đại vương hay tiểu vương hay là Ninh Vương, ta Triệu Thừa Phong dù sao cũng là một vị vương. Nếu ta không nhớ nhầm, từ nhỏ ta đã lớn lên trong cung. Gần đây chắc hẳn mọi người cũng nghe không ít lời đồn đại trong cung, cho nên ta quyết định ai ăn một bữa cơm với ta, ta sẽ trò chuyện với người đó chuyện trong cung để làm rõ sự thật, tránh một số người đồn thổi sai sự thật. Nếu là chuyện thị phi trong cung thì thú vị lắm đấy. Ai bảo không phải chứ. Một thằng ngốc như hắn, người khác căn bản không coi trọng, nói không chừng thật sự có thể nghe thấy, nhìn thấy một vài bí mật động trời nào đó, khởi điểm 1 lượng bạc, quá không đủ ý tứ rồi. Tôi ra giá 100 lượng bạc, tôi ra giá 200 lượng bạc. Mấy người phụ nữ này đều điên hết rồi sao? Một thằng ngốc như nó thì biết được cái gì? Chắc là muốn nghe chuyện thị phi đến phát điên rồi. Chuyện trong cung cũng có thể tùy tiện dò hỏi sao? Người không thích nghe thì đừng đấu giá là được. Dù sao bây giờ tin đồn thất thiệt khắp nơi đều có, chỉ là để mua vui thôi mà. Tiểu Ninh Vương là từ trong cung lớn lên, so với những tin tức bên ngoài đáng tin cậy hơn chứ. Ngươi, vị tỷ tỷ này quả nhiên biết nhìn hàng, cũng là người có sở thích cao cấp. Vì kiến thức của tỷ, ta quyết định tăng giá. Những chuyện thị phi trong cung chưa được tiết lộ, những chuyện thị phi trong cung chưa được tiết lộ. Tôi ra giá 500 lượng bạc. Bí mật không thể không nói giữa ta và hoàng hậu. Bí mật không thể không nói giữa ta và hoàng hậu. Tôi ra giá 1000 lượng bạc. Bã thuốc được luyện thành như thế nào? Bã thuốc được luyện thành như thế nào sao? Tôi ra giá 5000 lượng bạc. Vị huynh đài này, huynh muốn thử một chút mùi vị của bã thuốc sao? Có gan đấy. Tôi ra giá 6000 lượng bạc. Tôi ra giá 8000. Tôi ra giá 8000 lượng bạc. 10000 lượng bạc. Tôi ra giá 15000 lượng bạc. Sao có thể chứ? Điều này không thể nào. Chẳng qua chỉ là một vài tin đồn thị phi sau bữa trà, mà sao lại khiến người ta đổ xô đến như vậy? Cho nên nói, quốc sư, ngài phải đọc sách nhiều hơn, mở mang kiến thức. Thích hóng chuyện, buôn chuyện, đây đều là bản tính của con người. Một số người vì muốn thỏa mãn ham muốn tò mò riêng tư của mình,
một số người khác vì muốn dò la tin tức trong cung. Đây chính là tâm lý học xã hội. Tâm lý học xã hội sao? Bản tọa tự hỏi đã đọc vô số sách, chưa từng nghe nói qua. Ngươi nói gì? Thằng nhóc này dám ngông cuồng vô tri như vậy. Thiên hậu, thần đã điều tra rõ ràng rồi, nhưng thiên hậu cũng biết thần xưa nay công tư phân minh, cho nên thần mới muốn thỉnh thiên hậu vi hành, tự mình đi xem bộ mặt xấu xa và tâm địa hiểm độc của thằng nhóc này. Thiên hậu đại chu của ta là mạnh trời đã định, sao có thể dung thứ cho một thằng nhóc tùy tiện vu khống và sắp đặt. Thiên hậu có thể nhân cơ hội này chiếu cáo thiên hạ. Triệu Thừa Phong vu khống thiên hậu, tội đáng mất mạng, danh chính ngôn thuận, không thể bàn cãi. Được, hiếm khi ngươi có tấm lòng hiếu thảo này. Bản cung sẽ tự mình đi xem thằng nhóc nhà Ninh Vương đó là thật sự ngốc hay giả ngốc. Thay cô giải quyết phiền muộn là nguyện vọng cả đời của Lăng Vân. Được, ngày mai bản cung sẽ ban hôn cho ngươi. Chỉ cần ngươi nuốt trôi Phủ Trấn Quốc tướng quân, bản cung sẽ phong ngươi làm nhất đẳng hầu. Cảm ơn cô. Được. Nương nương, Quốc Cữu, bên ngoài có một thị vệ Tạ gia, nói có việc quan trọng cần bẩm báo, tuyên hắn vào đi. Vâng. Tiểu nhân khấu kiến thiên hậu. Đứng dậy nói chuyện, tạ thiên hậu ân điển. Tiểu Cữu gia, cơ hội dự tiệc tối đã có tiểu thư Mục gia giành được. Chỉ là giữa chừng không ngừng có người trả giá cao hơn. Đồ vô dụng, ngươi coi thường ai? Tạ gia ta thiếu tiền bữa ăn này sao? Nếu ngươi còn dám lằng nhằng, ta sẽ xử trảm ngươi. Vâng. Ninh Vương phủ, thảo nào không cho chúng ta đi theo. Thì ra hắn đã sớm biết vị khách này là nữ. Sao vậy? Ghen rồi sao? Quỷ mới ghen ấy. Hắn đâu phải người thân gì của ta. Ta ghen cái gì chứ? Ngươi là thê tử do Trấn Quốc tướng quân đích thân hứa gả, tuy không có cưới hỏi đàng hoàng thì cũng coi như là một thiếp thất. Sao lại nói không phải người thân gì chứ? Ta khinh. Ta đường đường là Tú y sứ, sao có thể gả cho một tên ngốc làm thiếp thất chứ? Đừng có nằm mơ giữa ban ngày. Ngươi còn biết ngươi là Tú y sứ sao? Nhìn những người khiêng kiệu kia đi, nhìn hoàn cảnh xung quanh đi. Ngươi còn dám nói hắn là một tên ngốc sao? Người khiêng kiệu, Cấm vệ quân. Cấm vệ quân sao lại xuất hiện ở đây? Người phụ nữ kia rốt cuộc có thân phận gì? Cấm vệ quân là thân binh của thiên tử. Ngươi nghĩ xem, ngoài đương kim thánh thượng ra, còn ai có thể điều động được? Hoàng hậu. Vậy nên kẻ ngốc đã chi 15 vạn lượng bạc chính là hoàng hậu. Yêu hậu này muốn lấy mạng Triệu Thừa Phong là sự thật không thể chối cãi. Hơn nữa, chính cô ta đã ra lệnh cho Triệu Thừa Phong cống nạp số bạc đó. Cô ta sao có thể giải vây cho hắn chứ? Nhưng nếu không phải hoàng hậu thì tại sao cô ta lại xuất hiện ở đây tối nay? Không quản được nhiều như vậy nữa rồi. Hoàng hậu muốn lấy mạng Triệu Thừa Phong, giờ phải làm sao đây? Điều đó chưa chắc. Đừng vội, cứ xem đã rồi nói. Được, nếu tối nay ngươi có thể sống sót thì ta Lạc Vân Yên sẽ công nhận thực lực của ngươi. Thiên hậu, ngươi là thân thể ngàn vàng, không thể dễ dàng lộ diện. Chi bằng cứ để cháu trai đi tiên phong. Nếu Triệu Thừa Phong này thật sự là một tên ngốc, cũng không cần làm ô uế pháp nhãn của thiên hậu cũng được. Hiếm có khi cháu lại có tấm lòng hiếu thảo như vậy. Tuyệt đối đừng làm mất uy phong của Tạ gia. Hải nhi tuân chỉ. Triệu Thừa Phong, bản công tử nói muốn tịch thu nhà của ngươi thì sẽ tịch thu nhà của ngươi, nói muốn xử trảm ngươi hôm nay ta sẽ xử trảm ngươi. Biết ngươi chê mạng dài, nhưng mà quy tắc là quy tắc. Muốn nạp mạng cũng đợi 2 ngày đi, vội vàng thế làm gì? Sao vậy? Trong địa phủ có người tình của ngươi sao? Ngươi mất mạng đến nơi rồi còn dám mạnh miệng. Đừng nói là cống nạp 10 vạn lượng bạc, cho dù chỉ là 10 đồng ngươi cũng không lấy ra được. Còn ở đây làm ra vẻ uy phong gì chứ? Thật sự coi ta mù sao? Chuyện của ta thì không cần làm phiền tiểu Cữu gia phải bận tâm. 10 vạn lượng bạc còn con chẳng qua là dễ như trở bàn tay. Dễ như trở bàn tay sao?
Ngươi đừng tưởng ta không biết, ngươi đang tính toán quỷ kế gì. Dùng thanh danh của thiên hậu để đổi lấy tiền. Quả thực là chán sống. Đừng nói là không ai dám mua. Cho dù dám mua thì cũng bán được mấy đồng tiền chứ. Ta nghe nói khởi điểm là 1 lượng bạc, đến cuối cùng có gom đủ tiền một bữa cơm không? Thật ngại quá, để tiểu cữu ra. Thất vọng rồi. Cái này, sao có thể như vậy? Cũng không biết là kẻ ngốc nào lại tiêu nhiều tiền như vậy để ăn một bữa cơm với ta. Ngươi nói xem, hắn có phải là đồ ngốc không? Dám chơi ta. Cái thằng ngốc này bị một tên ngốc xoay như trong chóng. Thật sự là đồ vô dụng. Thật mất hết mặt mũi. Còn không mau cút đi. Cô nương này, cô lại là vị nào vậy? Ngươi còn không xứng biết ta là ai. Bữa tối thì không cần ăn nữa. Nói đi, ngươi biết những bí mật gì của hoàng hậu? Vị tỷ tỷ này chính là thông minh hơn Tạ Lăng Vân. Ta thích. Thích sao? Càn rỡ. Ngươi chán sống sao? Chán sống ấy hả? Đầu óc ta có vấn đề. Không rõ luật pháp đại chu. Sao vậy? Thích một người lại là trọng tội bị xử trảm sao? Nếu thích cô là một tội lỗi thì ta nguyện phạm tội ác tày trời, mất mạng cũng không hối tiếc. Miệng lưỡi trơn tru. Cái lời ngon tiếng ngọt này của ngươi đi lừa mấy cô gái khác thì được. Còn bản cung, đừng ở trước mặt ta mà khoe khoang. Nói thật cho ngươi biết, là hoàng hậu nương nương bảo ta đến. Hôm nay ngươi nếu nói lời giả dối thì đó là lừa gạt tiền bạc, đáng phải lấy mạng. Nếu ngươi nói lời thật thì đó là bàn tán cản rỡ về thiên hậu, cũng đáng phải lấy mạng. Dù sao thì bất kể thế nào, hôm nay ngươi đều phải mất mạng. Bây giờ còn thích ta nữa không? Sao vậy? Sợ rồi sao? Nếu ngươi có thể cầu xin ta tha mạng, ta có lẽ sẽ tha cho ngươi một mạng. Kiếp sau hãy làm một con khỉ để ta đùa giỡn. Ngươi muốn đùa giỡn ta còn không phải quá dễ dàng sao? Nhưng trước khi ngươi muốn đùa giỡn ta, còn phải hỏi thần tiên tỷ tỷ của ta có đồng ý không đã. Thần tiên tỷ tỷ sao? Thần tiên tỷ tỷ nào? Đương nhiên là thần tiên tỷ tỷ trong mơ của ta rồi. Quả nhiên là một thằng ngốc. Lấy mạng hắn đi. Thần tiên tỷ tỷ ở đây, ai dám làm can? Đây chính là thần tiên tỷ tỷ mà ngươi nói sao? Bất kể ngươi là thân phận gì, nếu như đã là người Tạ Lăng Vân mời đến, chắc chắn có liên quan đến hoàng hậu. Không thể nào không nhận ra dung mạo của hoàng hậu. Mấy tên đầu gỗ cổ hủ này muốn chơi trò tâm kế với ta sao? Ta sẽ chơi với các ngươi, không thể không thừa nhận. Lạc Vân Yên, tài vẽ tranh này thật sự rất giỏi. Chỉ là không biết hoàng hậu thật có thật sự đẹp đến thế không? Nếu là thật, cũng khó trách lão hoàng đế lại trở thành kẻ theo đuôi cô ta. Bức tranh này ngươi lấy từ đâu ra? Bức tranh này là ta tìm người vẽ theo hình dáng của thần tiên tỷ tỷ trong giấc mơ của ta. Đã tốn của ta không ít lời lẽ đấy, và còn rất nhiều bạc nữa. Ngươi nói là người trong mơ đã gặp nàng ấy sao? Đương nhiên rồi. Khi ta ngây ngốc là đi theo thần tiên tỷ tỷ du ngoạn tiên giới đấy. Thần tiên tỷ tỷ chính là Tịnh Quang Thiên Nữ. Nàng là người duy nhất với thân phận nữ nhi đắc đạo thành tiên. Đúng rồi, thần tiên tỷ tỷ còn nói rằng nàng ấy nói
Nàng ấy muốn ở nhân gian tìm thêm một vị thiên nữ nữa, truyền cho người ấy một bộ Đại Vân Kinh. Người trở thành thiên nữ thì có thể thống lĩnh thiên hạ, trở thành Cửu Ngũ Chí Tôn. Thiên nữ, Đại Vân Kinh, với thân phận nữ nhi, thống lĩnh thiên hạ sao? Cái gì mà thần tiên tỷ tỷ chứ, đều là giả thôi. Chẳng qua chỉ là ảo tưởng của tên ngốc này thôi. Nhưng nếu thật sự làm theo lời lẽ của hắn ta, thì dưới gầm trời này sẽ không còn ai dám bàn tán về ta nữa. Ta sẽ có thể danh chính ngôn thuận trở thành một vị nữ hoàng. Cho dù có bao nhiêu hậu duệ hoàng tộc tìm đến nữa cũng không sao cả. Tỷ tỷ, tỷ tỷ sao vậy? Ai là tỷ tỷ của ngươi? Đừng có gọi bừa. Ngươi đừng hòng dùng cái gì mà thần tiên tỷ tỷ để làm chuyện. Nói cho ta biết, bí mật của hoàng hậu là gì? Ta đã nói rồi mà. Thần tiên tỷ tỷ chính là hoàng hậu nương nương đó. Ngoài nàng ấy ra, còn ai có tư cách thống lĩnh thiên hạ nữa? Tên ngốc này tuy nói những lời điên rồ, nhưng lại chính là điều ta cần. Biết cách chiều lòng ta, giải quyết hoàn hảo cục diện khó khăn này. Đằng sau chuyện này chắc chắn có cao nhân chỉ điểm. Chẳng lẽ là Lạc Vân Yên? Chắc là cô ta. Tên ngốc này khi gặp ta thì còn nhỏ lắm, không thể nào nhớ được dung mạo của ta. Bức họa này phần lớn cũng là do Lạc Vân Yên vẽ. Nhìn nét vẽ cũng giống. Thế nào, bí mật này của ta đủ đáng giá chứ? Tỷ tỷ có thích không? Thôi được, thấy người hôm nay thành tâm như vậy, ta sẽ tha cho ngươi một lần. Nhưng trong vòng 3 ngày, ngươi phải giao Đại Vân Kinh cho ta. Nếu không, vẫn phải mất mạng. Muốn Đại Vân Kinh sao? Ngươi cầu xin ta đi. Ngươi nói gì? Ta nói, ngươi cầu xin ta đi. Chán sống sao? Chán sống ấy hả? Cống bạc của ta cũng đã đủ rồi. Bí mật của ta cũng không có vấn đề gì, không lừa người. Ta cũng không vu khống hoàng hậu. Sao thế? Ngươi cho rằng hoàng hậu nương nương không xứng làm nữ hoàng sao? Còn nữa, ngươi là ai chứ? Dựa vào đâu mà la hét đòi lấy mạng? Ngươi, bản cung xưng bá giang hồ, tung hoành triều chính, lại để một tên ngốc khinh bạc thế này. Triệu Thừa Phong đáng mất mạng. Thiên hậu, tên ngốc đó đáng mất mạng. Xin thiên hậu hạ chỉ, thần sẽ đích thân dẫn Kim Ngô vệ xử trảm hắn. Ngươi có não không hả? Hắn là Ninh Vương danh chính ngôn thuận, không có lý do chính đáng. Ngươi lấy gì để lấy mạng hắn? Hơn nữa, Đại Vân Kinh chưa đến tay một ngày, không ai được lấy mạng hắn. Vâng, hay cho một Lạc Vân Yên lại có thể nghĩ ra cách khiến bản cung không thể từ chối. Nếu như đã vậy thì đừng trách bản cung vô tình. Truyền ý chỉ của bản cung, biên quan chiến sự căng thẳng, triệu tập Tam Công Cửu Khanh, thập bát tướng. Ngày mai bản cung sẽ ở Bạch Hổ Đường đích thân diễn tập binh pháp, lệnh Triệu Thừa Phong tham gia binh diễn. Nếu không đưa ra được đối sách, sẽ bị xử trảm theo quân pháp. Thiên hậu anh minh. Quốc sư, ta nghĩ kỹ rồi. Chẳng phải ngươi muốn mua tỷ nữ cho ta sao? Trước tiên mua 18 người đi. Dáng người nhất định phải đẹp, ngực nở, mông cong, nhan sắc phải đẹp. Dù không bằng ngươi, cũng phải được 7-8 phần. Tỷ nữ ấy đương nhiên là bà lão là tốt nhất. Kinh nghiệm phong phú, không sợ bẩn thỉu mệt nhọc, nấu ăn lại ngon. Chẳng phải người ta thường nói trong nhà có một người già như có một báu vật sao? Mua cho ngươi 18 món báu vật. Đại quốc sư của ta ghen rồi sao? Cút. The film was translated and Nương tử, narrated by M Media. ngươi
Sao ngươi lại nhận ra là ta? Không nhận ra mặt, chẳng lẽ không nhận ra tay sao? Xảo quyệt. Trời xanh không có mắt, lại để thằng ngốc này nhặt được. Ai có thể ngờ được, một tỷ nữ xấu xí như vậy lại là tuyệt sắc giai nhân nhân gian. Đợi ta xử lý người xong, rồi sẽ hưởng thụ nữ nhân của ngươi thật tốt. Ninh Vương điện hạ, thật tao nhã quá. Tai họa sắp đến nơi rồi mà vẫn còn rảnh rỗi trêu ghẹo tỷ nữ sao? Tuy nàng ấy là thiếp thất, nhưng bây giờ ta là Ninh Vương, nàng ấy chính là Ninh Vương Tần. Ngươi có thân phận gì cũng xứng gọi nàng ấy là tỷ nữ sao? Ý chỉ của thiên hậu ở đây, ngươi dám động thủ, vậy chính là kháng chỉ bất tuân. Triệu Thừa Phong, nhân lúc ta còn chưa tuyên đọc ý chỉ, ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa, để con tiện nhân này hầu hạ một đêm. Nói không chừng ta sẽ tha cho ngươi. Chỉ dụ này ta nhận. Bây giờ trên tay ngươi không còn ý chỉ nữa rồi. Ngươi dám sỉ nhục Ninh Vương Tần trước mặt ta, ta đánh ngươi. Không có gì là sai nhỉ? Ngươi muốn làm gì? Ngươi dám? Ngươi ra không ngứa nữa thì cút đi. Ngươi còn chưa đủ tư cách chơi với ta. Lần sau gọi phụ huynh đến. Triệu Thừa Phong, ngươi đợi đấy cho ta, còn không đi sao? Là binh diễn của Bạch Hổ Đường. Binh diễn sao? Hắn ta ngốc. Hắn ta là một đứa trẻ, làm sao mà hiểu được binh diễn chứ? Không được, chúng ta phải chạy trốn trước. Chúng ta vẫn nên nghĩ xem làm sao để thoát ra ngoài. Nàng là nhị sư huynh sao? Khi gặp khó khăn là chia hành lý bỏ chạy. Nhị sư huynh là gì chứ? Khen nàng đáng yêu đó. Giờ là lúc nào rồi? Ngươi có thể nghiêm túc một chút được không? Triệu Thừa Phong, binh diễn của Bạch Hổ Đường không phải chuyện đùa đâu. Từ trấn quốc tướng quân cho đến các cấp hiệu úy thấp, nếu không đưa ra được đối sách sẽ bị xử trảm theo quân pháp đó. Chẳng phải chỉ là binh diễn thôi sao? Ta đường đường là binh vương, lại sợ binh diễn sao? Binh vương hả? Chỉ với ngươi thôi sao? Vừa mới nói bảo ngươi tìm phụ huynh, đã tìm đến một đám cha. Thật đúng là ngoan ngoãn nghe lời. Ngươi cũng chỉ chiếm chút tiện nghi trên miệng thôi. Một lát nữa đợi mất mạng đi. Ninh Vương điện hạ, mời ngồi. Hiền chất, bọn họ đã liên thủ để đối phó với cháu. Cơn giận này cháu hãy nhịn xuống. Đại trượng phu, thua keo này bày keo khác. Một lát nữa cháu đừng nói gì, toàn bộ do lão già ta đây làm chủ. Lão hổ cho dù có liều mạng sống này cũng phải bảo toàn tính mạng của cháu. Tuyệt đối đừng xảy ra xung đột với họ nữa, nếu không cháu sẽ mất mạng rất nhanh đấy. Triệu Thừa Phong, không nghe lời người già, chỉ có thiệt thòi trước mắt thôi. Ta thấy ngươi vẫn nên ngoan ngoãn mà nghe lời đi. Ta đánh. Ngươi dám đánh lão phu sao? Được, rất tốt. Dám ở Bạch Hổ Đường đánh quân cơ đại thần đương triều, nhìn khắp 300 năm đại chu của ta. Ngươi, Triệu Thừa Phong là người đầu tiên. Đây là tội tử hình. Thậm chí còn không cần phải suy xét gì nữa là có thể trực tiếp xử trảm rồi. Lão phu chịu một cước này đáng giá. Hiền chất, sao cháu lại bốc đồng thế? Hiện giờ muốn giữ mạng, chỉ có cách đi theo ta vào cung, cầu xin thiên hậu nương nương mở lòng từ bi. Tội tử hình sao?
Lão già thối này mới đáng mất mạng. Thằng ngốc, đúng là thằng ngốc. Thật đáng thương. Ngươi chắc chắn là không nhận ra đây là nơi nào đó chứ? Đây là trọng địa quân sự. Ngươi đánh quân cơ đại thần, tương đương với tạo phản. Tạo phản đó. Trong mắt các ngươi, ta chỉ là một thằng ngốc. Nhưng các ngươi đừng quên, suy cho cùng, ta vẫn là Ninh Vương. Các ngươi tính là gì chứ? Thủ phụ tướng quân cũng chỉ là quan nhất phẩm mà thôi. Ta chưa từng đọc luật pháp Đại Chu, nhưng ta cũng từng nghe nói, cho dù là quan nhất phẩm, ngay cả khi đến đất phong của phiên vương, cũng phải xuống ngựa cúi lại. Các ngươi là hạng người gì mà dám bảo ta ngồi ghế cuối, lại còn là một cái ghế đầu rách nát? Chẳng phải mọi người đều nói con trai của Ninh Vương là một tên ngốc sao? Đầu óc lại tỉnh táo đến thế. Lần này bị Tạ Lăng Vân hại mất mạng rồi. Có chút thú vị đấy. Những người này đều gọi hắn là tên ngốc, bắt nạt hắn vì hắn không hiểu quy tắc triều đình và luật pháp Đại Chu. Nhưng Mục Anh Hùng không thể nào không biết ban đầu hắn vì sao không đề cập đến điểm này. Trơ mắt nhìn hắn bị bắt nạt chứ. Nếu không, ngươi nghĩ rằng Mục Anh Hùng làm sao lên làm trấn quốc đại tướng quân được? Hắn đương nhiên hiểu luật Đại Chu, chẳng qua là hắn muốn Triệu Thừa Phong cũng giống hắn, nhẫn nhục chịu đựng, là một con rùa rụt cổ vạn năm. Đây mới là hành động khôn ngoan để bảo toàn thân mình. Đáng tiếc thay, bây giờ đã biết Triệu Thừa Phong không phải là tên ngốc, ta lại muốn chơi đùa với hắn một chút. Thiên hậu nương nương giá lâm. Bái kiến thiên hậu nương nương. Đứng dậy đi. Thần tiên tỷ tỷ, ta cuối cùng cũng gặp được người rồi. Người quả thực còn hơn cả thần tiên tỷ tỷ trong giấc mơ của ta, còn trẻ hơn, còn xinh đẹp hơn, vóc dáng cũng đẹp hơn. Thần tiên tỷ tỷ hả? Xinh đẹp sao? Người thật to gan, lại dám công khai trêu ghẹo thiên hậu, thật là càn rỡ. Mặc dù biết rõ hắn đang giả vờ điên khùng, nhưng cái miệng nhỏ này quả thực rất ngọt ngào. Đã lâu không có ai khen ta như vậy. Đáng tiếc, ai bảo ngươi họ Triệu chứ? Miệng có ngọt đến mấy cũng phải mất mạng. Được rồi, Bạch Hổ Đường là trọng địa quân sự. Nếu như các vị đều đã đến, vậy hãy bắt đầu nghị sự đi. Bắc Nhung xâm phạm biên giới, đến đi như gió, đánh cũng không thắng được, đuổi cũng không kịp. Các vị có phương pháp hóa giải nào không? Khải Bẩm nương nương, trong số các thần, chỉ có Ninh Vương, tước vị của ngài ấy là cao nhất. Các thần nhất trí tiến cử Ninh Vương tiên phong binh diễn. Chúng thần tán thành. Hiền chất, cha cháu đã phó thác cháu cho ta, là lão hủ có lỗi với cháu. Để bảo toàn phủ tướng quân, đành chịu nhục nhã. Ngay cả hôn ước của cháu cũng đã bị hủy bỏ. Hôm nay là cục diện bế tắc, cháu tuyệt đối đừng cố gắng ra mặt. Ta đã già rồi, cứ để ta thay cháu mất mạng. Không được. Ông già này cũng khá tốt đấy chứ. Nhưng ai nói với ông đây là cục diện bế tắc chứ? Hiền chất, Bắc Nhung giỏi nhất là cướp bóc, đến đi như gió, tác chiến đơn lẻ lại càng vô địch thiên hạ. Nhưng cách đánh lại hèn hạ, không bao giờ đối đầu trực diện. Chúng ta không đuổi kịp, cũng không đánh lại. Cho dù đối đầu trực diện, chúng ta cũng không cản nổi đợt xung phong phá trận của họ. Cháu căn bản không hiểu quân sự binh pháp. Đây là một thế cục khó phá nhất, căn bản không có cách nào phá giải. Các ngươi không phá giải được, không có nghĩa là tất cả mọi người đều không phá giải được. Binh pháp hiện tại không phá giải được, không có nghĩa là binh pháp tương lai không phá giải được. Hiền chất, cháu đừng cố chấp nữa. Phủ trấn quốc tướng quân của ta trấn quốc 200 năm, cũng đã đến lúc giao binh quyền ra. Chỉ cần ta mất mạng, thiên hậu nương nương sẽ tha cho cháu. Một mạng đổi một mạng, cũng coi như ta đã thực hiện lời hứa với lão Ninh Vương. Lão già này cũng không tệ nhỉ. Ông có tình, ta cũng không thể vô nghĩa. Chuyện giải trừ hôn ước, ta sẽ tha thứ cho ông. Bọn người Bắc Nhung còn con, bản vương căn bản không thèm để vào mắt. Lão tướng quân quả là trọng tình trọng nghĩa. Chỉ tiếc là tên ngốc này không hiểu tấm lòng khổ tâm của ngươi. Nếu như đã một lòng muốn mất mạng, vậy ngươi nói xem, phương pháp phá giải của ngươi là gì? Triệu Thừa Phong, đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Nếu như không nói ra được, thì sẽ phải mất mạng đấy.
Kỹ thuật quân sự hiện đại, không có súng đạn phối hợp, bọn họ cũng không dùng được. Phong cách tác chiến của Bắc Nhung này như Hoa Khấu đời sau, chỉ biết quấy nhiễu. Vậy thì dùng trận Uyên Ương của thiết kế Quang tướng quân. Chư vị hãy xem, đây chính là trận pháp của ta. Lính khiên trước sau, đao thủ trái phải, thương binh ở giữa, công thủ kiêm bị. Đây là trận pháp thần tiên gì vậy? Không thể nào. Cho dù bây giờ ngươi đột nhiên không còn gốc nữa, nhưng ngươi chưa bao giờ học qua binh pháp, làm sao có thể hiểu được trận pháp tinh diệu như vậy? Điều này tuyệt đối không thể nào. Thiên hậu nương nương, tên ngốc này nhất định là đã gian lận. Nói không chừng là tiện nhân Lạc Vân Yên kia dạy hắn. Đúng, chính là Lạc Vân Yên dạy hắn. Mèo trắng mèo đen, mèo nào bắt được chuột thì là mèo tốt, trận pháp nào phá được địch thì là trận pháp tốt. Ngươi quan tâm ai dạy ta làm gì? Hơn nữa, ông đây còn cần người dạy sao? Điều này tuyệt đối không thể nào. Hắn đã tìm ra phương pháp phá giải, thành công vượt qua được cửa ải này. Vậy chẳng phải đến lượt chúng ta gặp tai ương rồi sao? Toàn là phế vật chưa từng trải sự đời. Trận pháp này tuy tinh diệu, nhưng tuyệt đối không phải là sáng tạo đầu tiên. Các tướng lĩnh vùng duyên hải phía đông nam của ta đã sớm dùng nó để đối phó những cuộc quấy nhiễu của Hoa Khấu. Bọn ta cũng ở chiến trường phía bắc đã từng thử dùng, hoàn toàn không thể chống đỡ được cuộc xung phong của kỵ binh hạng nặng Bắc Nhung. Dưới tay kỵ binh hạng nặng, không gì không thể phá vỡ, cỏ cây không mọc, hoàn toàn không thể chống cự được. Lạc Vân Yên kiến thức uyên bác, lại dám dạy hắn dùng trận pháp này. Đáng tiếc thay, không thể phá vỡ thiết kỵ của Bắc Nhung. Suy cho cùng vẫn là một cục diện bế tắc mà thôi. Đại chu này rốt cuộc là cái quái gì vậy? Có thể tinh luyện muối, biết chế đường thì cũng thôi đi, thậm chí ngay cả trận Uyên Ương cũng có rồi. May mà ông đây vẫn còn giữ lại một chiêu, nếu không thì thật sự sẽ chịu thiệt lớn rồi. Chư vị đừng vội mà, ta vẫn còn bảo bối chưa lấy ra đâu. Đây là cái gì? Đây là bản vương tự mình sáng tạo ra hỏa khí, đặt tên là Thần Uy Oanh Thiên Pháo. Thần Uy Oanh Thiên Pháo sao? Có tác dụng gì? Khải bẩm thiên hậu, vật này có thể bắn pháo tấn công địch. Bắn pháo tấn công địch hả? Vốn dĩ ta cứ nghĩ ngươi không còn ngốc nữa, không ngờ ngươi vẫn ngu xuẩn như vậy. Tam nhãn thần súng của đại chu ta uy danh lừng lẫy, còn không thể làm bị thương thiết kỵ Bắc Nhung dù chỉ một sợi lông. Cái thứ bỏ đi của ngươi cũng dám tự xưng bừa bãi là Thần Uy Oanh Thiên Pháo. Ta thấy thậm chí còn không bằng pháo thép ngày Tết, lại dám lấy cái thứ bỏ đi này để lừa dối thiên hậu. Đây chính là tội khi quân. Xin thiên hậu trừng trị Triệu Thừa Phong tội tử hình. Triệu Thừa Phong, ngươi lại dám lấy một cái pháo thép đến Bạch Hổ Đường để lừa dối bản cung là chuyện nhỏ, làm chậm trễ quân cơ mới là chuyện lớn. Người đâu? Xử lý theo quân pháp. Hắn quả nhiên vẫn không được. Quốc sư, nếu như chúng ta không ra tay nữa thì tên ngốc này sẽ mất mạng đấy. Ngươi là thê tử Trấn Quốc tướng quân, đã hứa gả cho hắn, hai người cũng đã có tình nghĩa phu thê. Ngươi cứu hắn là điều đương nhiên. Ta tính là người gì chứ? Dựa vào cái gì mà phải cứu hắn? Ngươi ghen rồi sao? Cũng phải. Tên ngốc này thì mặc dù vô sỉ lại háo sắc, nhưng lại có tài năng mà tỏ ra ngốc nghếch. Hơn nữa, trong lòng còn rõ hơn ai hết. Thông qua biểu hiện trong khoảng thời gian này, ngươi đừng có nói với ta là ngươi một chút cũng không động lòng nhé. Ai động lòng chứ? Hơn nữa, ta đường đường là quốc sư, chẳng lẽ lại đi làm thiếp cho hắn sao? Thì ra là vì cái này sao? Ngươi cứ yên tâm, ta đâu có tranh giành với ngươi. Nếu ngươi đồng ý cứu hắn, ngươi làm chính thất, ta làm thiếp. Đừng nói bậy, không biết xấu hổ sao? Chúng ta đều là người trưởng thành mà, có gì mà phải xấu hổ chứ? Hơn nữa, con gái nhà ai mà không kết hôn, con gái nhà ai mà không cần đàn ông chứ? Tóm lại, cái tên đáng ghét này vẫn chưa cần chúng ta xuất hiện. Một khi chúng ta xuất hiện cứu hắn, cả đời hắn sẽ chỉ có thể chạy trốn. Hắn không thể bước chân vào triều đình. Dòng máu hoàng thất này thì còn có ích gì? Thế nhưng hắn đã thành ra thế này rồi, còn có thể có cách hóa giải nào nữa? Ngươi xem đi. Hộ giá, mau hộ giá. Đoạn hắn thành trăm mảnh, đoạn thành trăm mảnh. Khoan đã. Xin hỏi thiên hậu,
Kim Ngô Vệ so với thiết kỵ Bắc Nhung thì thế nào? Kim Ngô Vệ là thân binh của thiên tử, tất nhiên là vô song thiên hạ. Rất tốt. Thần uy oanh thiên pháo của ta so với pháo thép mà các ngươi nói và tam nhãn thần súng đều không giống nhau. Sau khi khẩu pháo này bắn ra có thể nổ lần hai, các ngươi cũng đã thấy rồi. Ngay cả Kim Ngô Vệ cũng có thể bị dọa sợ. Dọa sợ hả? Chẳng lẽ ngươi còn có thể dọa thiết kỵ Bắc Nhung mất mạng sao? Đương nhiên là không dọa mất mạng được, nhưng mà có thể dọa lùi ngựa của bọn chúng. Không có ngựa, thiết kỵ Bắc Nhung này còn có thể gọi là thiết kỵ sao? Trận uyên ương của ta không phá được thiết kỵ Bắc Nhung, thần uy oanh thiên pháo của ta cũng không đánh mất mạng được bọn chúng. Nhưng mà hai thứ kết hợp lại có thể đối phó được. Hai thứ phối hợp sao? Tuyệt diệu. Tam nhãn thần súng của chúng ta sở dĩ không đối phó được thiết kỵ Bắc Nhung là vì uy lực không đủ, không xuyên thủng được trọng giáp của địch. Nhưng thần uy oanh thiên pháo này lại có thể nổ lần hai. Chiến mã hoảng sợ, thiết kỵ của kẻ địch sẽ ngã ngựa. Không có ngựa, bọn chúng sẽ không chạy nhanh được. Trận uyên ương của chúng ta sẽ giống như một cỗ máy xay thịt, thu hoạch chiến trường. Phương pháp này thật tuyệt diệu. Bất kể là trận uyên ương hay cái thứ thần uy oanh thiên pháo quái gì đó đều không phải là thứ gì cao siêu. Không ngờ kết hợp lại thật sự có thể phá vỡ cục diện bế tắc. Tên ngốc này, chẳng lẽ bản cung thật sự đã coi thường hắn sao? Thuốc súng cũng có rồi, kỹ thuật luyện thép 100 lần cũng có rồi, kem đánh răng, xà phòng, thậm chí cả băng vệ sinh cũng có rồi. Cái triều đại quỷ quái gì thế này? Ông đây muốn có một cơ hội đổi đời cũng khó. Thật đau đầu. Đừng giả vờ nữa. Ta biết ngươi thèm muốn vẻ đẹp của ta. Ngươi thân là huyết mạch duy nhất của hoàng thất. Đối phó thiên hậu biện pháp tốt nhất là gì? Là gì vậy? Đương nhiên là sinh con rồi. Ta đến giúp ngươi. Như vậy không tốt lắm đâu. Đàn ông thiên hạ đều háo sắc, Triệu Thừa Phong ta cũng không ngoại lệ. Nhưng mà phong lưu nhưng không hạ lưu, không có nền tảng tình cảm. Chuyện như vậy Triệu Thừa Phong ta không thể chấp nhận. Xin quốc sư tự trọng. Đừng giả vờ nữa. Ta biết ngươi thèm muốn thân thể ta. Đến đây đi. Ngươi làm sao có thể nhận ra được chứ? 3 ngày 2 bữa, không ám sát thì cũng hạ độc. Bây giờ ngay cả mỹ nhân kế cũng dùng đến. Tạ Thanh Khâu yêu ma này thật sự muốn lấy mạng ông đây. Nếu ta không cho cô ta biết tay thì không được rồi. Đây là yêu nữ của Thanh Hồ Động, quả nhiên là do yêu hậu đó phái đến. Người cái tên háo sắc này lại có thể nhịn được. Triệu Thừa Phong ta không phải là người như vậy. Được rồi, trước mặt ta đừng giả vờ nữa. Nền tảng tình cảm gì chứ? Lừa quỷ sao? Đêm hôm đó ngươi và Lê Thanh Nguyệt đâu có nói gì về nền tảng tình cảm. Quốc sư của ta ghen rồi sao? Ai ghen chứ? Cô ấy là thiếp thất của ngươi. Hai người các ngươi, đó là lẽ đương nhiên. Liên quan gì đến ta chứ? Ta ghen cái gì chứ? Quốc sư, ngươi thật sự đã hiểu lầm chúng tôi rồi. Đêm hôm đó chúng tôi thật sự không làm gì cả. Cô ấy chỉ là đã cùng ta nói chuyện thâu đêm về tình hình quân sự của toàn bộ Đại Chu. Thảo nào ta còn thật sự nghĩ rằng ngươi thông minh uyên bác chứ. Hóa ra là Lê Thanh Nguyệt dạy. Cô ta, ngươi làm sao lại nhận ra được? Quốc sư của ta, Băng Thanh Ngọc Khiết, là phượng hoàng trên canh.
Làm sao lại có thể thích ta, cái tên ngốc này, còn chủ động dâng mình đến chứ? Bọn chúng muốn dùng mỹ nhân kế, cũng không nhìn xem quốc sư của ta là người phụ nữ tuyệt vời đến nhường nào. Ta đâu có tốt đến thế chứ. Hơn nữa, ta cũng không phải là không thích. Chỉ là, nói như vậy, quốc sư thích ta sao? Ta không biết. Ngươi đừng hỏi ta nữa. Nhìn một cái là biết chưa từng yêu đương. Sao có thể ngây thơ đến vậy chứ? Lạc Vân Yên ngươi vẫn luôn gọi hoàng hậu là yêu hậu, mà thích khách này lại tôn xưng thiên hậu. Phàm là người có chút đầu óc, liếc mắt một cái là có thể nhìn ra. Tạ Thanh Khâu muốn dùng mỹ nhân kế với ta sao? Không có cửa đâu. Xem ông đây, không câu ngươi thành cái diêu hồng mới lạ. Tính toán thời gian cũng gần đến rồi. Bắc Nhung là tướng bại trận, chó nhà có tang. Lão hòa thượng này đến đại chu của ta, không chiều không bái, bất kính với bản cung. Tạ Lăng Vân cho hắn một bài học, để hắn biết thế nào là nền tảng của thiên quốc. Thần tuân chỉ. Tạ Lăng Vân ta tuy xuất thân quý tộc, nhưng chăm chỉ học hành, 10 tuổi đã đạt được danh thần đồng. Vừa học quốc tử giám, lại vào Văn Nguyên Các, lại bị tên ngốc Triệu Thừa Phong này liên tiếp sỉ nhục. Triệu hội hôm nay chính là lúc ta Tạ Lăng Vân nổi danh thiên hạ. Lão hòa thượng này chính là đá lót đường của ta. Lão hòa thượng đã là ý kiến, vì sao gặp thiên hậu đại chu của ta lại không quỳ không bái? Thật là to gan. A Di Đà Phật. Bần tăng là người xuất gia, chỉ bái Thế Tôn, không phải bất kính. Thế Tôn sao? Trên đời này căn bản không có Thế Tôn. Thế Tôn chẳng qua là cái cớ của ngươi, là ngươi Bắc Nhung thua đại chu của ta, trong lòng không phục mà thôi. Tề Vương điện hạ nói rất đúng. Tên bang di này không hiểu lễ giáo, vô lễ đến cực điểm. Không hổ là Tề Vương, phải dương oai quốc uy của ta. Tề Vương điện hạ không hổ là tài tử số 1 Văn Nguyên Các. Một lời trúng tim đen, vạch trần lời nói dối. Xin hỏi Tề Vương điện hạ, ngôi vị Tề Vương của ngài từ đâu mà có? Đương nhiên là thiên, là thánh thượng sắc phong. Vậy ngôi vị hoàng đế của đại chu lại do ai truyền lại? Đương nhiên là tiên đế. Vậy ngôi vị hoàng đế của tiên đế thì sao? Là cao tổ hoàng đế. Vậy Tề Vương điện hạ có tin đại chu có một hoàng đế khai quốc không? Tào Lao, ta đương nhiên tin. Với tuổi của Tề Vương điện hạ, chắc hẳn chưa từng gặp vị hoàng đế khai quốc này phải không? Nhưng mà ngài lại tin vào sự tồn tại của ngài ấy. Bần tăng chưa từng gặp Thế Tôn. Tại sao không thể tin vào sự tồn tại của ngài ấy chứ? Cần biết rằng Phật môn của ta cũng là Thế Tôn cứ thế đời này sang đời khác truyền thừa lại. Cái này, ngươi đây là ngụy biện. Thế Tôn của các ngươi làm sao có thể so sánh với hoàng đế khai quốc được? Đây căn bản là hai chuyện khác nhau. Tề Vương nói rất đúng. Nếu như là hai chuyện khác nhau, tất nhiên ta bái Thế Tôn của ta, ngươi bái hoàng đế của ngươi. Chuyện này không có vấn đề gì chứ? Ngươi... Nhà lão Ninh Vương, thằng ngốc đó, Triệu Thừa Phong đây mà. Hắn không phải nên ở trong phủ trấn quốc tướng quân chơi bùn sao? Sao hắn lại đến đây? Chuyện này đã là chuyện cũ từ bao giờ rồi. Nghe nói đại nạn không mất mạng, bây giờ cũng không còn ngốc nữa. Tuy nhiên hôn nhân bị hủy bỏ, vợ chưa động phòng cũng đã bị Tề Vương Tạ Lăng Vân cướp mất rồi. Xem ra cũng chẳng thông minh đến mức nào. Thế này thì xong đời rồi. Vừa mới có một đại học sĩ bị đưa ra, lại đến một thằng ngốc. Mặt mũi đại chu của chúng ta trong vòng một ngày hôm nay đã mất sạch rồi. Các người đang nói bậy nói bạ cái gì đấy? Ninh Vương là tài tử số 1 đại chu của ta đấy. Mà Vân Thượng Sư, vị này chính là tài tử số 1 của đại chu ta. Ninh Vương Triệu Thừa Phong, người tài hoa xuất chúng, vô song. 500 năm trước và 500 năm sau, không ai có thể vượt qua. Ngươi có dám cùng hắn đấu một trận cá nhân không? Thằng ngốc này vẫn chưa phải là phế vật, ít nhất cũng có nhiều mưu mẹo xấu.
Vốn dĩ thượng sư đến để đối đầu với văn thần của Đại Chu ta, bây giờ lại biến thành cuộc chiến cá nhân. Nếu thua thì cũng là Triệu Thừa Phong, một mình hắn mất mặt. Cách hành xử cũng không quá khó coi, cũng có thể giữ thể diện cho Đại Chu ta. Không tệ, không sai. Ninh Vương thiên tư thông tuệ, là nhân tài hàng đầu của Đại Chu ta. Thượng sư có dám đấu một trận không? Đúng, đây chính là tài tử số 1 của chúng ta, tài tử số 1 thiên hạ. Người không phải là sợ rồi chứ? Đến đây đấu một cuộc đối đầu cá nhân đường đường chính chính đi. Đúng vậy, đến đây. Xin Ninh Vương điện hạ chỉ giáo nhiều hơn. Đừng tưởng rằng ông đây không biết các người đang ủ mưu gì. Tuy nhiên, hành động này lại đúng ý ta. Bị người ta bán đứng mà vẫn còn cười ngây ngô. Triệu Thừa Phong, ta cuối cùng cũng tìm thấy điểm yếu của ngươi rồi. Thì ra là ham hư danh. Tạ Lăng Vân ta cuối cùng cũng thắng ngươi rồi. Đại sư, ngươi nhận thua đi. Ngươi và ta còn chưa biện luận, thắng bại chưa phân. Bần tăng vì sao phải nhận thua? Người xuất gia không vướng bụi trần, cần gì phải chấp nhất chuyện thắng thua. Chỉ cần trong lòng ngươi còn có thắng thua, nội tâm của ngươi sẽ không còn thanh tịnh, sẽ không thể tu luyện thành tiên. Đại sư, người đã quá coi trọng những thứ đó rồi. Bần tăng không phải vì thắng thua, mà là vì chân lý. Chân lý sao? Chân lý không có gì đáng để biện luận. Chân lý là sự tồn tại khách quan. Bất kể ngươi thắng hay thua, chân lý cũng sẽ không dựa vào ý chí cá nhân của ngươi mà thay đổi. Ngươi xem kìa, đúng là một thằng ngốc. Những lời này nói ra đều là lời điên rồ gì thế này? Vẫn là Tề Vương cao minh, tìm một thằng ngốc để đối phó với lão hòa thượng này. Dù sao người thường ai lại đi cùng một thằng ngốc mà giảng đạo lý biện luận chứ? Đúng, vẫn là Tề Vương điện hạ lắm mưu nhiều kế, thật sự lợi hại. Cho dù không vì chân lý, bần tăng là quốc sư của Bắc Nhung, cũng phải vì Bắc Nhung tranh giành thắng thua này. Đại sư, nếu ngài cứ mãi mê thế tục thì ngài chỉ là một hòa thượng giả mạo. Phật pháp không biên giới, nhưng tăng nhân vẫn có quốc gia của mình. Bần tăng Ma Vân là Ma Vân của Bắc Nhung. Lần này bần tăng phụng mạnh Bắc Nhung đến đây. Thắng thua này nhất định phải tranh giành. Nếu đã như vậy, ta sẽ cùng đại sư đàm đạo một chút. Ngươi xem, một tên ngốc lại còn tranh thắng thua với đại sư, thật là tự rước lấy nhục. Kẻ ngốc cũng cần chút thể diện, mặc kệ hắn là kẻ ngốc hay kẻ điên. Bây giờ có thể biện luận rồi chứ? Ngài muốn tranh thắng thua với ta, không phải vì tranh cãi, mà là ngài đã xem ta như kẻ thù. Người xuất gia lấy từ bi làm gốc, làm sao ngài có thể hận ta được? Nếu ngài không hận ta, ta sẽ liều mạng với ngài. Người không phải cỏ cây, sao có thể vô tình? Bần tăng xin hỏi lại Ninh Vương điện hạ một câu. Điện hạ làm sao có thể tha thứ cho kẻ thù của mình? Đại sư, ngài vẫn còn cười sao? Giả sử chân ngài mọc một cái nhọt độc, ngài có phế bỏ chân mình không? Đương nhiên là không. Đúng vậy, kẻ thù ấy mà giống như nhọt độc trên chân, cần dùng nước thuốc rửa sạch, khiến hắn cải tà quy chính. Cải tà quy chính chứ không phải loại bỏ hoàn toàn. Ta đã hiểu, cả đời ta đã thua. Không ngờ Đại Chu lại có Ninh Vương điện hạ có thể thấu hiểu huyền cơ đến vậy. Một nhân tài thông hiểu trời đất. Thân là cây bồ đề, tâm là sự thanh tịnh, thường xuyên thỉnh Phật sự, đừng để vướng bụi trần, nhưng lại khiến bần tăng bị hàng phục. Đại sư đừng kinh ngạc, bồ đề vốn không cây, gương sáng cũng chẳng đài, xưa nay không một vật, chốn nào vướng bụi trần. Ninh Vương điện hạ mới là cao tăng đắc đạo thật sự. Bần tăng xin bái phục. Tuyệt đối không thể để hắn cướp mất phong thái. Ma Vân thượng sư, ngài đã nhận thua rồi, vậy thì mau chóng thay Thiên hậu Đại Chu mà giảng kinh đi.
đã không ngồi yên được rồi sao? Được thôi. Tất cả hãy mắc câu đi, ta biết các ngươi muốn gì. Nhờ có Ninh Vương điện hạ chỉ điểm, bần tăng đã hoàn toàn giác ngộ. Bần tăng sẽ giảng kinh cho các vị. Đại Vân Kinh có viết, Tịnh Quang Thiên Nữ lấy thân nữ nhi mà đắc đạo thành tiên. Thiên hậu Đại Chu chính là ứng với lời báo này. Với tư cách nữ vương thống lĩnh thiên hạ là lẽ đương nhiên, không có gì đáng chê trách. Chư vị đều đã nghe rõ chưa? Hoàng đế Đại Chu của ta đã bệnh nặng từ lâu, không thể lo việc triều chính. Chính là thiên hậu nương nương đã dốc hết tâm sức, tận tụy hết lòng, tất cả đều vì cơ nghiệp Đại Chu của ta. Hiện giờ lại có thánh tăng của Bắc Nhung mang đến lời tiên tri của Phật môn. Thiên hậu nương nương đăng cơ làm nữ hoàng, chính là thuận theo thiên mệnh. Các ngươi chẳng lẽ muốn tạo phản sao? Chuyện này chúng thần kính xin thiên hậu nương nương đăng cơ. Không ổn rồi, nếu để yêu hậu này đăng cơ, cơ nghiệp mấy trăm năm của Đại Chu sẽ chỉ có thể dâng cho người khác. Triệu Thừa Phong, ta thân là quốc sư, tuyệt đối không thể trơ mắt nhìn hoàng triều rộng lớn này rơi vào tay yêu hậu đó. Lát nữa ta sẽ chặn Kim Ngô vệ, người nhân cơ hội đó mà chạy trốn. Chạy trốn sao? Tại sao phải chạy trốn? Vở kịch hay này mới chỉ vừa bắt đầu thôi. Đã đến lúc nào rồi? Ngươi đừng có mà làm bộ làm kịch nữa. Ta biết ngươi không ngốc, nhưng cũng không thông minh đến mức độ đó. Trong tình cảnh tuyệt vọng này, đại thế đã mất, đã thành định cục, đã không thể có bất kỳ chuyển biến nào nữa. Ngươi mau chạy đi. Nếu cô ta đăng cơ, người đầu tiên bị lấy mạng chính là người đó. Tất cả những điều này đều nằm trong tính toán của ta, không cần phải quá kinh ngạc. Đã đến lúc nào rồi? Ngươi còn ở đó khoác lác. Bây giờ không phải lúc để đùa giỡn, chậm nữa là không chạy thoát được đâu. Triệu Thừa Phong, mặc dù ngươi đê tiện vô sỉ, mặc dù ngươi chẳng được tích sự gì, nhưng cũng không đến nỗi đáng ghét như vậy. Ta, Lạc Vân Yên, sớm đã lấy thân mình hiến cho quốc gia. Kiếp này không thể. Nếu có kiếp sau, chúng ta hãy gặp lại nhau. Đậu Phộng, ngươi đang tỏ tình với ta đấy hả? Vậy thì ta càng không thể đi được. Triệu Thừa Phong, ngươi rốt cuộc có phải là tên ngốc không hả? Ngươi còn không nhìn rõ cục diện sao? Ngươi thật sự sẽ mất mạng đó. Yên tâm, ta không nỡ để nàng mất mạng đâu. Phần còn lại cứ giao cho người đàn ông của nàng đi. Khoan đã, tất cả đứng dậy cho ta. Không được quỳ. Mất mạng đến nơi rồi, còn bày đặt làm nhân vật lớn gì nữa? Bây giờ càng oai phong bao nhiêu, lát nữa mất mạng càng thảm bấy nhiêu. Ít nhất ta còn biết giả vờ, còn các ngươi thì đến giả vờ cũng không thèm. Triệu gia ta chưa mất mạng hết đâu. Hoàng đế bệ hạ vẫn còn ở trong cung. Các ngươi đây là muốn mưu phản soán ngôi. Mưu phản sao? Ma Vân Thượng Sư đã nói rồi. Trong Đại Vân Kinh có nói, một vị Bồ Tát hóa thân thành Tịnh Quang Thiên Nữ, tiên đoán nàng sẽ trở thành vị vua tương lai. Kẻ nào dám phản kháng ắt sẽ bị trời phạt. Các ngươi thật sự coi lời hắn nói là kim chỉ nam sao? Thiên hậu nương nương là mệnh trời đã định. Hắn ta đã tiên đoán thiên hậu sẽ lên ngôi nữ hoàng, vậy thì lời hắn nói chắc chắn không nghi ngờ gì nữa. Ninh Vương đây là lấy trứng trọi đá, châu chấu đá xe. Đại cục đã định, đã quá muộn rồi. Hắn ta đây là nhấc đá lên đập vào chân mình. Nếu không phải hắn ta tranh luận với Ma Vân Thượng Sư thì làm sao có thể nâng cao địa vị của đại sư? Ngươi chắc chưa nghe nói nhỉ? Nghe nói Đại Vân Kinh này chính là do hắn ta tiết lộ ra ngoài trước. Tên ngốc Triệu Thừa Phong này chính là kẻ làm mất nước, kẻ chủ mưu gây ra tai họa. Một triều thiên tử, một triều thần, làm thần tử cho ai mà chẳng phải làm. Chúng ta cứ quỳ xuống đi, nếu không đầu sẽ rơi xuống đất mất. Các ngươi thật sự tin tưởng lời hòa thượng này nói sao? Đã không thể cứu vãn được nữa rồi. Triệu Thừa Phong, ngươi nghe ta, mau đi đi, ta liều mạng cũng sẽ bảo vệ ngươi. Lạc Vân Yên, nàng còn cảm thấy ta là một tên ngốc sao? Ngươi không phải tên ngốc, nhưng ngươi cũng không phải thần tiên. Cục diện nguy hiểm này, thần tiên cũng khó cứu. Yên tâm đi, chưa đến lúc chúng ta thôi đâu. Nàng cứ chờ xem đi,
Nếu các ngươi đã tin tưởng lời hòa thượng này nói như vậy, vậy ta sẽ hỏi hắn ta thêm một vấn đề cuối cùng. Các ngươi đừng có hối hận đấy. Vốn dĩ tưởng rằng hắn không phải là tên ngốc, bây giờ xem ra đầu óc của hắn quả thật rất không sáng suốt. Đến nước này rồi vẫn còn nằm mơ. Còn phải nói sao? Đừng nói là hỏi một vấn đề, dù là hỏi 100 vấn đề, 1.000.000 vấn đề, có thể ngăn cản Tạ Thanh Khâu làm nữ hoàng sao? Chính là nằm mơ giữa ban ngày. Tất cả pháp hữu vi, như mộng huyễn bảo ảnh, như sương cũng như điện, nên quán chiếu như vậy. Đại sư, đây là chuyện nhân gian, nên dùng pháp nhập thế. Người này, cô ta làm nhiều việc bất nghĩa, không thể làm chủ của vạn dân. Chư vị ái khanh, đừng tin lời đồn đại của Triệu Thừa Phong. Ai cũng biết hắn ta là một tên ngốc. Hôm nay hắn ta dám ở Kim Điện buông lời nguyền rủa bản cung, tội đáng vạn lần mất mạng. Người đâu, kéo hắn ra ngọ môn, xử trảm thị chúng, để răn đe kẻ khác. Thiên hậu đây là muốn lật ban rồi. Đáng tiếc thật, Triệu Thừa Phong cũng coi như đã cố gắng hết sức rồi, nhưng cánh tay không thể vặn lại bắp đùi, miệng lưỡi có lanh lợi đến mấy, kết quả chẳng phải vẫn là thân đầu lìa khỏi nhau sao? Triệu Thừa Phong mất mạng, hoàng tộc Triệu thị cái này coi như tuyệt hậu rồi. Đại chu của chúng ta sắp thay đổi trời đất rồi. Chuyện đến nước này, ngươi còn muốn khoác lác sao? Khoác lác hả? Bây giờ không khoác lác nữa, đã đến lúc làm thật rồi. Làm thật sao? Đây là lúc nào rồi? Ngươi còn giả vờ cái gì? Hạ đồ ngốc nghếch, ngươi mau cút đi. Nàng không nhận ra nương tử không đi cùng chúng ta sao? Lê Thanh Nguyệt sao? Đúng vậy, ta đã nói rồi, sẽ khiến Tạ gia bọn họ đều bị mắc bẫy. Bây giờ đã đến lúc thu lưới rồi. Triệu Thừa Phong, Kim Ngô Vệ là thân binh của thiên tử, ngươi dám lấy mạng Kim Ngô Vệ, giống như tạo phản. Chỉ cần ta bắn ra mũi tên lạnh này, bên ngoài hoàng triều cấm vệ quân của hai phía nam bắc sẽ vào cung hộ giá. Đến lúc đó, tất cả mọi người đều sẽ bị chém thành tro bụi. Nếu cấm vệ quân tiến vào thì chính là đại họa rồi. Có danh chính ngôn thuận hay không, có xuất sư nổi tiếng hay không thì đều là vô ích. Chỉ sợ là hoàng thượng cũng e rằng khó mà thoát khỏi tai ương. Cấm vệ quân tiến vào thì chính là cung biến. Bọn ta những cựu thần này đều phải mất mạng thôi. Cái tên Triệu Thừa Phong đáng ghét này, nếu không phải hắn ta ở đây khoác lác, chúng ta đâu đến nỗi rơi vào tình cảnh này. Thánh thượng giá lâm. Thánh thượng, sao có thể như vậy? Ngươi đã mưu tính chuyện này từ khi nào vậy? Nàng có phải nghĩ rằng hôm đó ta và nương tử buổi tối thổi nến là đi làm chuyện đó không? Thật ra hai ta chẳng làm chuyện xấu gì cả. Nàng ấy đã kể cho ta nghe quân sự của Đại Chu, còn ta thì lên kế hoạch để nương tử sắp xếp mật thám Hoàng Thành Tư thâm nhập vào cung, chờ cơ hội cứu lão hoàng đế ra. Ngươi làm sao có thể suy nghĩ sâu xa như vậy? Chẳng lẽ hôm đó ngươi đã nghĩ đến chuyện ngày hôm nay sao? Đấu giá cơ hội ăn tối, để ta giúp ngươi vẽ thần tiên tỷ tỷ. Tất cả những điều này chính là để dụ dỗ yêu hậu mắc câu. Hoàng đế này sai chính là sai ở chỗ không nên để nàng và Lê Thanh Nguyệt sắp xếp bên cạnh ta, bảo vệ ta. Thực ra thì người cần được bảo vệ nhất là chính hắn. Hắn bị Tạ Thanh Khâu nắm trong tay. Cho dù không có hòa thượng này, không có Đại Vân Kinh, đợi ta mất mạng, Triệu gia tuyệt hậu, cô ta bất cứ lúc nào cũng có thể lấy mạng hoàng thượng. Manh mối tinh vi, mạch ngầm ngàn dặm. Thiên hạ là bàn cờ, chúng sinh là quân cờ. Ngươi lại bày ra một ván cờ lớn đến vậy, ngươi còn là người không? Thế nào, ta đại nạn không mất mạng? Lời tỏ tình nàng nói có tính không? Tỏ tình gì? Ai tỏ tình chứ? Chuyện lớn như vậy ngươi lại giấu ta, chỉ nói cho Lê Thanh Nguyệt. Đừng ghen mà. Ai bảo nương tử nàng ấy có Hoàng Thành Tư thiên tử mật thám chứ? Hơn nữa, nếu nàng một mình đơn thương độc mã chạy vào cung cứu người, lỡ như có chuyện gì không hay thì sẽ đau lòng biết bao. Ngươi đừng nói bậy bạ. Không tệ, không hổ là hậu duệ hoàng tộc Triệu thị của ta. Trời phù hộ Đại Chu, hoàng thượng vạn tuế. Một lũ nhu nhược, tham sống sợ mất mạng. Nếu không phải có Thừa Phong của ta, các ngươi cứ muốn
diễn một màn trước mặt trẫm, khoác thêm hoàng bào vào người sao? Không được, lão già này quả nhiên đã tỉnh táo rồi, phải hành động càng sớm càng tốt. Dám làm cản trước mặt quốc sư này sao? Chúng thần đáng mất mạng. Các khanh nghe chỉ. Từ xưa, việc trị vì của đế vương ắt phải lập trữ quân để củng cố quốc bản, để duy trì dòng dõi tông miếu, nối tiếp vạn thế chi thống. Ninh Vương Triệu Thừa Phong tính tình thuần lương, rất được lòng trẫm, là sự mong mỏi của mọi người. Tiêu rồi, hắn muốn lập Triệu Thừa Phong làm thái tử. Trẫm hôm nay liền lập Triệu Thừa Phong làm hoàng thái tử, để kế thừa đại thống, duy trì quốc vận. Các khanh bách quan, mỗi người tuân theo lễ pháp, tận tâm phò tá, cùng nhau làm nên đại sự. Kẻ nào dám trái lạnh, nghiêm trị theo luật, tuyệt đối không dung thứ. Chúng thần tuân chỉ. Tiếp theo sẽ phế ta ngôi vị hoàng hậu này, tuyệt đối không thể để hắn thành công. Trẫm long thể hơi không khỏe, cần tĩnh dưỡng nghỉ ngơi để an xã tắc. Hoàng hậu Tạ Thanh Khâu hiền lương thục đức, tài đức vẹn toàn, rất được lòng trẫm, càng được bách quan vạn dân kính ngưỡng. Đặc biệt sắc phong hoàng hậu tạm thời nhiếp chính quốc gia, lo liệu chính sự. Vân Yên, nàng không sao chứ? Ta không sao, chỉ là không thể ngăn cản yêu hậu này, chỉ có thể dốc hết chút sức lực cuối cùng, giữ được một chút tỉnh táo cho thánh thượng. Đủ rồi, may mà nàng đã khiến lão hoàng đế giữ được chút tỉnh táo này. Nếu không, người sẽ hoàn toàn nhờ ngôi hoàng đế, sẽ không chỉ là để hoàng hậu lo liệu chính sự đơn giản như vậy nữa đâu. Chư khanh đều đã nghe rõ rồi chứ? Hoàng thượng đã ra lệnh ta lo liệu chính sự, từ hôm nay trở đi, bản cung sẽ không còn cần buông rèm nhiếp chính nữa. Thiên hậu nương nương lo liệu chính sự, chúc mừng thánh hậu. Rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Vừa nãy phong Triệu Thừa Phong làm thái tử, bây giờ lại để hoàng hậu lo liệu chính sự. Có lẽ là đế vương chi thuật. Lo lắng, một nhà độc bá, chỉ có hai người kiềm chế lẫn nhau. Thánh thượng mới có thể kê cao gối mà ngủ. Trong chớp mắt, Ninh Vương thành thái tử, Thiên hậu thành thánh hậu. Sau này, bọn họ thần tiên đánh nhau, chúng ta là lũ kiến hôi, phải chịu tai ương sao? Các người còn không mau bái kiến thánh hậu. Bái kiến thánh hậu. Triệu Thừa Phong, sao dám không bái? Còn không mau quỳ xuống. Đừng tưởng rằng ngươi làm thái tử rồi thì có thể không quỳ. Thánh hậu lại là mẫu hậu trên danh nghĩa của ngươi, ngươi không quỳ chính là bất trung bất hiếu, thì không xứng làm thái tử này. Triệu Thừa Phong này tuy là thái tử, nhưng người ta thánh hậu lo liệu chính sự, người ở dưới mái hiên sao có thể không cúi đầu chứ? Vừa nãy còn của trách bọn ta không được quỳ, bây giờ thì sao? Hắn cũng phải quỳ. Theo ta thấy, Triệu Thừa Phong này dù không ngốc, cũng không sống quá 3 ngày. 3 ngày sao? Sống qua được hôm nay không? Còn chưa chắc đâu. Nhi thần thân thể không khỏe, không thể quỳ lạy, kính xin thánh hậu nương nương thứ lỗi. Không biết con ta mắc bệnh gì? Bệnh cứng xương. Con người ta ấy mà, không sợ kẻ yếu đuối, chỉ sợ không có bản lĩnh thôi. Lại còn cứng đầu cứng cổ, chẳng phải mất mạng càng nhanh sao? Thay vì như vậy, thà cứ mãi là một tên ngốc còn hơn. Triệu Thừa Phong, người thật to gan. Người đâu? Giúp thái tử điện hạ chữa trị cái bệnh cứng xương này. Bản vương chính là thái tử. Các người có hiểu trọng lượng của hai chữ này không? Xúc phạm thái tử Đại Chu, đáng mất mạng. Hay cho ngươi, Triệu Thừa Phong, đúng là vô pháp vô thiên, dám cả gan lấy mạng người ngay trên kim điện. Sao vậy? Tề vương cũng muốn xúc phạm bản thái tử sao? Ta còn dám lấy mạng cả ngươi đó. Tên điên nhà ngươi. Thánh hậu, tên ngốc này thật ngông cuồng, xin thánh hậu phán xét. Thánh hậu, người đã nghĩ kỹ chưa? Không nghĩ kỹ thì sao nào? Sao vậy? Không dám đấu với ta sao? Vậy thì ngoan ngoãn quỳ xuống, dập đầu cho ta. Bản cung còn có thể tha cho ngươi một mạng. Đấu với ngươi sao? Vậy phải xem đấu kiểu gì. Nếu là đấu văn, ngươi còn có thể sống lâu hơn một chút. Nếu là đấu võ, e rằng sẽ mất mạng ngay tại chỗ. Chuyện gì vậy? Sao hắn lại có sát khí mạnh đến vậy? Cứ như thể, cứ như từ núi thây biển máu bò ra một diêm vương sống vậy. Không được,
Nếu động thủ thì kẻ mất mạng e rằng thật sự là ta. Uy hiếp ta sao? Nô gia sợ quá đi mất. Yêu hậu này đã mất hết lý trí rồi. Triệu Thừa Phong, chúng ta gặp rắc rối rồi. Ta thích phụ nữ điên. Càng điên càng tốt. Thánh hậu nương nương thật lợi hại. Lạc Vân Yên bị thương quá nặng, đã là người sắp mất mạng, không thể nhìn thấy mặt trời ngày mai nữa rồi. Như vậy cũng tốt, khỏi làm bẩn tay lão phu. Ngươi mau dùng độc, tránh để xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Ta còn phải đổ tội cho tên ngốc Triệu Thừa Phong kia nữa. Còn nhóc này canh giữ không rời nửa bước, ta làm sao hạ độc được. Vân Yên, vừa nãy không phải vẫn ổn sao? Sao lại thành ra thế này? Cô ấy sợ mình gục ngã, sẽ không còn ai chống lưng cho ngươi nữa, sợ ngươi chịu thiệt thòi trên kim điện, cho nên mới luôn cố gắng chống đỡ. Nàng ấy là vì ta. Nếu cô ấy có thể kịp thời trở về chữa trị dưỡng thương, cũng sẽ không đến mức này. Vân Yên, nàng yên tâm, ta sẽ không để nàng mất mạng. Ta đã trải qua sinh tử, là từ núi thây biển máu mà bò ra. Không ai bị thương nhiều hơn ta, không ai hiểu rõ cách chữa thương hơn ta. Ngươi hiểu chữa thương sao? Đúng là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Lão thần không dám nói là thần y số 1 Đại Chu, nhưng nếu lão thần xưng thứ hai thì không ai dám xưng thứ nhất. Lạc Vân Yên kinh mạch đứt đoạn, nội tạng bị tổn thương, khí huyết hỗn loạn. Đừng nói ngươi, một tên thái tử, cho dù Đại La Kim Tiên có đến cũng không cứu được. Không phải chỉ là xuất huyết nội tạng sao? Nói văn vẻ như vậy làm gì? Trên đời này không ai hiểu xuất huyết nội tạng hơn ta. Dù sao không ai bị đánh nhiều hơn ta. Xuất huyết nội tạng sao? Ngươi có hiểu kinh mạch đứt đoạn là gì không? Ngươi có hiểu máu tràn nội tạng là gì không? Thôi được rồi, ngự y cái quái gì chứ? Ta thấy ngươi đó còn không bằng cả lang y, còn không cút khỏi Ninh Vương phủ đi. Ta không muốn nhìn thấy ngươi. Triệu Thừa Phong, đừng tưởng lão phu chưa từng nghe nói về ngươi. Một thân vương duy nhất của Ninh Vương phủ, một tên ngốc sống nhờ dưới mái hiên nhà người khác. Đừng nói đến thảo dược, cho dù là ngũ cốc này, e rằng ngươi cũng không phân biệt được đâu nhỉ. Ngươi hiểu cái quái gì về chữa thương chứ? Đừng tưởng ngươi làm thái tử lão phu sẽ sợ ngươi. Tên ngốc vẫn là tên ngốc, bệnh ngốc là bệnh cả đời, không thể chữa khỏi được. Cho dù ngươi có làm thái tử cũng vẫn chỉ là một tên ngốc. Ông đây bây giờ đang vội cứu người, cứ để ngươi sống thêm vài ngày nữa. Cút. Ngươi Trần Ngự Y, ngươi không tham gia triều hội, ngươi không rõ đâu. Ta nghe nói Triệu Thừa Phong này đã không còn ngốc nữa rồi. Không những không ngốc mà còn áp chế được sứ giả Bắc Nhung, giữ thể diện cho Đại Chu, càng khiến Thánh hậu nương nương không thể lên làm nữ hoàng. Ta khuyên ngươi vẫn nên cẩn thận lời nói đi. Sao có thể thế được? Bệnh ngốc sao có thể chữa khỏi? Cái này không thể nào. Được rồi, bây giờ tranh cãi ngốc hay không ngốc đã không còn ý nghĩa gì nữa. Hắn muốn chữa thương cho Lạc Vân Yên, càng tốt. Cứ như vậy, Lạc Vân Yên mất mạng chính là do hắn chữa mất mạng. Chúng ta cũng chẳng cần vu oan, chính là tự hắn nạp mạng. Triệu Thừa Phong, tuy ngươi là thái tử cao quý, nhưng ta phải nhắc nhở ngươi, Lạc Vân Yên là quốc sư của Đại Chu ta. Nếu ngươi chữa cô ấy mất mạng, không những vị trí ở Đông Cung không giữ được, e rằng ngay cả cái đầu cũng không giữ nổi. Ta khuyên ngươi vẫn đừng vì thể diện mà chôn vùi hai mạng người. Không chữa khỏi sao? Vết thương nhỏ này ta không chữa khỏi, không cần các ngươi ra tay. Ta tự mình đi vệ sinh một bãi, dìm chính mình mất mạng. Được, ta sẽ đợi ngươi đi vệ sinh. Cho dù ngươi không ngốc, cũng không tránh được kế khích tướng của lão phu. Ngươi cứ đợi mất mạng đi. Chẳng lẽ tên ngốc này thực sự biết y thuật? Điều này không thể nào. Hắn từ nhỏ ở trấn quốc tướng quân phủ, chịu đủ mọi sỉ nhục, làm sao có người giả điên giả ngốc mười mấy năm. Hơn nữa, hắn cũng không có con đường nào để học y. Nương tử, nàng đi giúp ta tìm một ít tơ tằm phế liệu mang đến đây. Đúng rồi, giúp ta tìm một ít ống tre, nến mang đến đây. Thì ra là thật sự không biết y thuật. Chắc hẳn hắn cũng biết Lạc Vân Yên chắc chắn sẽ mất mạng rồi, chẳng qua là đang cố giữ thể diện. Thế này cũng tốt, cũng không cần bản cung phải ra tay kết liễu nữa. Bản cung phải về ngồi thiền chữa thương đây. Nhớ gọi bản cung.
Bản cũng muốn tận mắt xem Lạc Vân Yên mất mạng như thế nào. Tuân chỉ. Tơ tằm phế liệu chính là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Tơ tằm tính bình vị ngọt, giải độc trừ thấp, tuy cũng có tác dụng cầm máu, nhưng cũng chỉ dùng cho nôn ra máu, đi ngoài ra máu, chảy máu ngoài. Chưa từng có ai dùng nó để chữa xuất huyết bên trong. Ta cứ tưởng ngươi có tài cán lớn đến mức nào, thì ra cũng chỉ là kẻ hiểu biết chút ít. Nửa vời. Nửa vời sao? Ngươi biết cái quái gì? Đây là để luyện đan. Luyện đan sao? Đừng có giả thần giả quỷ nữa. Tơ tằm phế liệu thì vẫn là tơ tằm phế liệu, chẳng lẽ còn có thể luyện thành tiên dược cải tử hoàn sinh sao? Ta thấy ngươi cũng đừng cố chấp nữa. Có thời gian này, mau chóng giúp Lạc Vân Yên gội đầu tắm rửa, mặc thọ y đi. Được rồi. Ngươi đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ mà. Diễn kịch cũng phải diễn cho trọn vẹn, đúng không? Đây rõ ràng là phân tằm còn sót lại trên tơ tằm. Nói trắng ra là phân tằm. Lạc Vân Yên cũng thật đáng thương, sắp mất mạng rồi còn phải ăn phân của sâu tằm. Ngươi giày vò như vậy, chi bằng trực tiếp bóp cô ta mất mạng đi. Hoặc là nếu không nỡ, nhân lúc còn ấm, mau chóng ngủ với cô ta một giấc. Trong đầu ngươi toàn bã đậu hả? Vừa mở miệng đã thối hoắc. Vốn dĩ ta không muốn so đo với ngươi. Ngươi nhiều lần mạo phạm ta, ta đều không để tâm. Nhưng ngươi lại được đằng chân lân đằng đầu, dám nói về nữ nhân của ta. Lão già này miệng thối quá, lấy mạng hắn cho ta. Điện hạ dám sao? Ta đường đường là một ngự y, quan viên triều đình ngũ phẩm. Cho dù ngươi là thái tử, cũng không thể lạm dụng tư hình, mưu sát mạnh quan triều đình. Lắm lời. Thật sự đã lấy mạng người rồi. Ngươi to gan. Ngươi đây là muốn tạo phản sao? Cái miệng này cũng thối. Lấy lợi hắn cho ta. Triệu Thừa Phong, ngươi đừng có ra oai. Ngươi đã chữa quốc sư mất mạng, ta sẽ đến thánh hậu tố cáo ngươi. Ngươi cứ đợi đấy cho ta. Tên ngốc. Thái tử điện hạ, đây là thứ gì? Thật sự có thể hữu dụng sao? Sao vậy? Ngay cả nàng cũng không tin ta sao? Ta... Thôi được rồi, không tin thì thôi vậy. Cái này được làm từ tơ tằm phế liệu và các loại dược liệu khác, trưng cất và điều chế thành ăn kê nhất toán, chuyên trị xuất huyết nội tạng và các loại xuất huyết ngoài do phẫu thuật, đảm bảo sẽ chữa khỏi cho Lạc Vân Yên. Cái gì? Ăn kê nhất toán sao? Nương tử, nàng chơi trò này với ta chút đi. The film was translated and narrated by M Media. Thánh hậu nương nương, Triệu Thừa Phong vừa vào Đông Cung đã làm càn làm bậy. Vì muốn thể hiện năng lực của bản thân, liền dùng thuốc cho quốc sư, ngự y liều mạng khuyên can, nhưng vô ích, bị Triệu Thừa Phong chém mất mạng ngay tại chỗ. Hiện giờ quốc sư bị hắn hạ độc mất mạng, kính xin Thánh hậu minh xét, phế bỏ ngôi vị thái tử của hắn. Chúng thần tán thành. Triệu Thừa Phong, ngươi còn gì để nói không? Ta đã chữa khỏi bệnh cho quốc sư, còn có gì để nói nữa? Còn về vị ngự y kia, hắn đã mở miệng phỉ báng thái tử và quốc sư, đáng lẽ phải bị xử lý. Hắn ta đáng tội mất mạng, đã chữa khỏi cho quốc sư sao? Ngươi nói bậy, ta rõ ràng thấy ngươi dùng một ít tơ tằm nấu một ít tằm sa. Quốc sư đã đứt hết kinh mạch, máu tràn ngũ tạng, làm sao ngươi có thể chữa khỏi được? Ngươi thật sự coi bọn ta là kẻ ngốc sao? Cái gì? Tằm sa? Đó chẳng phải là phân tằm sao? Ngươi dùng phân côn trùng để chữa trị cho quốc sư. Bản quan cũng hơi hiểu y thuật. Cái thứ tằm sa này tuy có công hiệu trừ phong thấp và hòa vị hóa trọc, nhưng căn bản không thể nào chữa khỏi chứng xuất huyết nội tạng của quốc sư. Lý thượng thư nói đúng lắm. Tên này vừa mới lên làm thái tử đã coi thường mạng người. Hơn nữa, kẻ bị hại là quốc sư của Đại Chu ta. Nếu cứ tiếp tục như vậy, kẻ tiếp theo bị hại không biết sẽ là ai. Chúng thần khẩn cầu Thánh hậu
tước bỏ ngôi vị thái tử của Triệu Thừa Phong. Chúng thần tán thành. Triệu Thừa Phong, ngươi nghe rõ chưa? Chữa quốc sư mất mạng là trọng tội. Bây giờ bản cung sẽ tước bỏ ngôi vị thái tử của ngươi. Ngôi vị thái tử của ta là do hoàng thượng đích thân phong. Ngươi nói tước là tước sao? Ngươi cũng xứng sao? Được, vậy ngươi cũng nên biết rõ, bản thánh hậu cũng do hoàng thượng đích thân phong. Người khác không quản được ngươi, ta quản được. Nghịch tử này coi thường mạng người, đầu độc lấy mạng quốc sư, tội ác tày trời, không thể tha thứ. Người đâu, mau bắt hắn lại cho ta. Đến đây đã lâu như vậy, cũng đến lúc vận động gân cốt một chút rồi. Cái này, không phải nói hắn là một tên ngốc sao? Sao võ công lại cao cường đến thế? Chẳng lẽ là Trấn Quốc tướng quân lén lút dạy hắn? Đâu có. Trấn Quốc tướng quân bản thân cũng là một kẻ nhát gan, chẳng lẽ mèo bệnh lại có thể dạy ra mãnh hổ sao? Thân là thái tử, cố thủ chống cự, tự ý lấy mạng cấm vệ, đây chính là trọng tội. Đúng vậy. Không ngờ, ngươi cũng có chút bản lĩnh đấy. Vậy bản cung sẽ chơi với ngươi một chút. Đây là nội lực. Nếu nói về chiêu thức, cô ta mười mấy tay cũng không đánh lại ta. Nhưng cô ta có nội lực, ta lại không có. Thảo nào Lạc Vân Yên lại bị thương. Chơi lâu như vậy rồi, cũng đến lúc kết thúc rồi. Ngươi yên tâm, sau khi ngươi mất mạng, ta sẽ tiến lão hoàng đế kia xuống dưới bầu bạn với ngươi. Vương triều đại chu này, Tạ gia ta sẽ thay các ngươi quản lý. Vân Yên, nàng tỉnh rồi sao? Lạc Vân Yên, ngươi là người hay là quỷ? Quỷ. Để thánh hậu nương nương thất vọng rồi. Nhờ có thuốc của thái tử điện hạ, ta Lạc Vân Yên không những không mất mạng, mà còn tai qua nạn khỏi. Công lực ngược lại còn tiến thêm một bước. Hắn thật sự đã chữa khỏi rồi sao? Điều này không thể nào. Tạ Thanh Khâu bị trọng thương, chắc là sẽ yên ổn một thời gian rồi. Dù vậy cũng phải đề phòng cô ta giở trò. Không được, ta phải suy nghĩ kỹ, đào một cái hố lớn để cô ta nhảy vào mới được. Quốc sư muốn lấy thân báo đáp ơn cứu mạng của ta sao? Sao lại là ngươi? Sao lại không thể là ta? Hai ta cũng coi như thanh mai trúc mã, suýt chút nữa đã thành phu thê, đâu phải người ngoài. Ngươi không phải vẫn luôn muốn ta sao? Ta cho ngươi cũng không sao. Tạ Lăng Vân chê ngươi rồi chứ gì? Ngươi nói bậy. Ta Mục Vãn Tuyết, quốc sắc thiên hương, ai dám chê bai ta? Ngươi về đi. Ta tuy háo sắc, nhưng không phải loại nào cũng vừa mắt đâu. Ngươi dám sỉ nhục ta? Sỉ nhục ngươi sao? Ngươi lúc đó đã sỉ nhục ta như thế nào? Đừng tưởng ta không biết. Sở dĩ Tạ Lăng Vân cưới ngươi là để có được binh quyền trong tay phủ tướng quân. Nay binh quyền đã trong tay, hắn cũng được phong tể vương. Muốn đá ngươi đi cũng là điều nằm trong dự liệu. Sao thế? Bị giáng làm tề vương tần, bây giờ chỉ là một thiếp thất, muốn quay lại làm thái tử phi sao? Đừng tưởng bây giờ ngươi đã thành thái tử thì ghê gớm lắm. Khi ngươi còn là một tên ngốc cũng không nghĩ xem ngươi ra sao. Nếu không phải Mục gia thu nhận ngươi đã sớm mất mạng ngoài đường rồi. Ở đây lật lại chuyện cũ sao? Được thôi, vậy ta sẽ nể mặt lão tướng quân, nhận ngươi làm nha hoàn ấm giường này. Lại đây, chỉ cần ngươi chịu. Ngươi quá đáng, ta sẽ không tha cho ngươi. Nếu biết có ngày hôm nay thì hà tất lúc trước phải làm vậy. Dù ta là quốc sư, cũng chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. Có mạng kiếm tiền thì cũng phải có mạng mà tiêu chứ. Theo ta mà nói, yêu hậu này đã dụng tâm cơ, muốn điện hạ lên chiến trường, rõ ràng là đã có ý định lấy mạng người. Hơn nữa, với sự hiểu biết của ta về yêu hậu này nhất định sẽ tìm mọi cách để Triệu Thừa Phong mất mạng trên chiến trường. Cho nên chúng ta đừng nghĩ đến tiền nữa, hãy suy nghĩ thật kỹ làm sao để sống sót trên chiến trường đi. Ta đường đường là đặc chiến binh vương, chính là người đã bỏ ra từ núi thây biển máu, muốn sống sót trên chiến trường chỉ có một cách. Cách gì?
Giành chiến thắng. Giành chiến thắng sao? Đúng vậy, trên chiến trường, hoặc người mất, hoặc ta sống. Chỉ có người chiến thắng mới có tư cách sống sót. Ngươi nói chẳng phải là lời vô nghĩa sao? Đương nhiên chúng ta biết phải thắng rồi. Vấn đề là làm sao mới có thể thắng. Yêu hậu này đã dụng tâm cơ muốn ngươi mất mạng. Chắc chắn cô ta sẽ để ngươi đi nơi nguy hiểm nhất, nói không chừng còn sẽ ở phía sau ngáng chân ngươi. Vậy thì ngươi lại chưa từng đánh trận. Ngươi có thể thắng mới là lạ. Ta chưa từng đánh trận sao? Khi ta đánh trận, nàng còn đang mặc quần thủng đũng. Lại phát bệnh rồi. Trước tiên đừng nói mấy chuyện này nữa. Ngươi ít nhất cũng là người của Hoàng Thành Tư, Tú y sứ, có kinh nghiệm dẫn binh phong phú. Chúng ta vẫn nên bàn bạc kỹ lưỡng một chút. Hắn có thể sống sót hay không hoàn toàn dựa vào ngươi. Ta sao? Binh lính ta thường dẫn dắt, đó đều là mật thám. Ta thường dẫn dắt một số thám tử, thăm dò quân tình, ám sát địch. Vậy thì, nhưng để ta thật sự đi dẫn binh đánh trận, ta cũng không có nắm chắc. Huống hồ còn có yêu hậu ở phía sau ngáng chân ta, gây khó dễ, ra tay tàn độc. Ta là binh vương. Binh vương đó nha. Ta thấy, cho dù nếu ngươi chưa từng thử qua, ngươi có thể thử xem. Ngươi biết binh vương đại diện cho điều gì không? Đúng không? Đúng, trọng lượng của binh vương, các ngươi hiểu không? Thánh hậu giá lâm. Triệu Thừa Phong, bản cung ngày mai sẽ ngự giá thân chinh. Ngươi đã chuẩn bị xong chưa? Ta tự có sắp xếp, không cần thánh hậu bận tâm. Khẩu khí thật lớn. Vậy ngươi nói xem, ngươi đã chuẩn bị những gì? Có thể không nói không? Chuyện này liên quan đến việc thảo phạt. Ngươi không nói, bản cung sẽ trị tội ngươi lơ là quân cơ. Cô ta đến để dò la tin tức, muốn nhắm vào ngươi rồi. Ta đường đường là binh vương, lại sợ mụ già này nhắm vào sao? Ngươi một ngày không khoác lác sẽ mất mạng sao? Ta cũng chẳng chuẩn bị gì đặc biệt. Triệu Thừa Phong, ngươi có biết che giấu quân tình là tội tử hình không? Những gì cần nói ta đều đã nói rồi mà. Hơn nữa, Tạ Lăng Vân đó chẳng phải ngày nào cũng phái người theo dõi ta sao? Ta đã làm gì, hắn rõ hơn ai hết. Ngươi không tin, ngươi đi hỏi hắn đi. Triệu Thừa Phong, ngươi thân là thái tử, sắp xuất chinh, lại có thể làm ra chuyện hoang đường như vậy. Đến lúc đó, người mất mạng trên chiến trường, không thể trách người khác được. Đều như nhau thôi. Được, sắp xuất chinh mà vẫn còn ngốc nghếch. Đến lúc đó thì đừng trách bản cung muốn lấy mạng ngươi. Diệt sạch. Giờ thì chúng ta có chắp cánh cũng khó thoát rồi. Ta đã sớm nói yêu hậu đó không có ý tốt, không ngờ lại vô liêm sỉ đến mức trong ứng ngoài hợp, hại chúng ta rơi vào vòng vây. Thật đáng mất mạng. Trước tiên đừng nhắc đến yêu hậu đó nữa. Bên ngoài có vạn quân giặc Bắc Nhung, chúng ta chỉ còn lại vỏn vẹn vài trăm người. Dù có thể một địch 100, cũng chỉ có thể liều mạng cùng mất mạng mà thôi. Triệu Thừa Phong, đến nước này rồi, ngươi đang làm gì vậy? Xem ra chỉ có thể chiến đấu hết sức ở đây thôi. Bây giờ nói gì cũng đã muộn rồi. Này, tên ngốc, lại đây. Này, nương tử, nàng đang làm gì vậy? Nàng muốn vì Triệu gia chúng ta để lại một người nối dõi sao? Chuyện này phải xem xác suất, không thể vội vàng. Chàng nói linh tinh gì vậy? Thiếp nói là hai chúng ta đổi y phục. Thiếp giúp chàng dẫn dụ truy binh, chàng tự mình mà thoát thân đi. Nàng nguyện vì ta mà mất mạng sao? Thiếp là thê tử của chàng, đương nhiên nguyện vì chàng mà mất mạng. Cái đó, y phục của cô ấy quá nổi bật, hay là đổi y phục của ta đi, sẽ kín đáo hơn, dễ thoát thân hơn. Nàng cũng nguyện vì ta mà mất mạng sao? Mặc dù ngươi luôn ngốc nghếch, nhưng ta biết, thật ra ngươi không hề ngốc. Ngươi mạnh hơn bất kỳ nam nhân nào của Đại Chu. Có được thê tử như vậy, ta còn cầu gì nữa? Các nàng có tình, ta Triệu Thừa Phong cũng không thể vô nghĩa. Ta đã nói rồi, trên chiến trường, người chiến thắng mới có tư cách sống sót.
thành Đại Chu. Đến đây. Triệu Thừa Phong của Đại Chu ở đây. Hãy nạp mạng đi. Tất cả đều mất mạng hết rồi kìa. Để các người biết rõ. Cái gì? Mới là binh vương chân chính. Là ngươi sao? Sao vậy? Không thích sao? Ta so với hai con nhóc kia thú vị hơn nhiều. Chỉ cần ngươi nguyện ý trở thành trung thần dưới trướng của ta, ta nguyện cùng ngươi phân chia thiên hạ. Phân chia thiên hạ sao? Người đã diệt Bắc Nhung là ta. Bây giờ ta đã lập được công lao hiển hách, tiếp quản đại vị là lẽ đương nhiên. Dựa vào đâu mà cùng ngươi chia thiên hạ? Vì ngươi lớn tuổi sao? Hay vì thế nào? Nếu ngươi không biết điều thì đừng trách ta không nể tình. Tên ngốc không biết điều. Đợi ta lấy mạng ngươi, quay lại lấy mạng lão già đó. Giang Sơn Đại Chu này là của bản cung rồi. Yêu nữ to gan, mau nạp mạng đi. Thua. Thua một. Tên ngốc. Bản cung không phục. Không sao. Yêu hậu này không làm ta bị thương được. Ta chính là đặc chiến binh vương. Được rồi, biết chàng là binh vương rồi. Tiếp theo chúng ta làm gì? Làm gì sao? Đương nhiên là phải chỉnh đốn triều cương, tạo phúc cho bách tính. Còn chỉnh đốn triều cương nữa chứ? Nghe có vẻ ghê gớm đấy chứ. Cái này thật sự có thể làm được. Ta tin chàng ấy. Sau này các nàng chính là quý phi của Thừa Phong ngốc này rồi. Chứng kiến vi phu tạo dựng một thời thịnh thế,